Để thiết kế được tàu vũ trụ lên mặt trăng, nhóm Senku đã đi vòng quanh thế giới tìm kiếm nguyên liệu. Điểm đến tiếp theo của tổ đội khoa học là châu Mỹ. Chúng ta hãy cùng xem trong mùa 4 này, hành trình giã đá cho nhân loại sẽ có gì hot. Lưu ý, đây là video recap nên sẽ spoil toàn bộ nội dung phim. Mọi người hãy cân nhắc nhé. Phóng viên Minami làm một bản thu âm để truyền lại cho hậu thế. Minami phỏng vấn cảm nhận của các thành viên về phi vụ lần này. Cuối cùng họ đã tiếp cận được bí ẩn hóa đá của nhân loại. Mục tiêu là căn cứ của địch, đó chính là mặt trăng. Đây là một dự án lớn, đi từ thời kỳ đập đá đến xây dựng tàu vũ trụ. Tổ đội khoa học sẽ thu thập nguyên liệu từ khắp nơi trên thế giới. Đích đến đầu tiên sẽ là nước Mỹ. Bắt đầu với chiến thần Tsukasa, cậu bảo khi hồi sinh tất cả mọi người thì sẽ có những kẻ xấu lẫn trong đó. Chúng sẽ lạm dụng quyền lực và đàn áp người khác. Tsukasa sẽ không để điều đó xảy ra vì khoa học không thể nhuốm mùi máu tanh được. Minami đã rất cảm động khi nghe điều này. Tiếp đến là nhà tâm lý học Gen. Cậu nói mình đã sống ở Mẽo hơn 10 tỷ năm rồi. Các em gái ở đó rất xinh tươi. Gen nghĩ là nữ thần tự do vẫn còn ở đó vì nó làm bằng đồng. Mà nói vậy chứ cậu cũng không chắc lắm đâu. Minami thấy quạo vì sự cợt nhả của ông nhói này. Thám tử nhí Suika vui vì lần này mình đã được lên tàu đàng hoàng, chứ không cần lén lút như lần trước. Suika nói mình sẽ trở nên có ích với mọi người. Theo Minami thì cô bé đã luôn làm rất tốt rồi. Nghệ nhân Kaseki và nhà khoa học Chrome thì say sưa với cái máy ghi âm. Chrome còn khoe cậu đã độ sơn lên cái ống gỗ này để nó chạy mượt hơn. Vì hai người này toàn nói về máy móc nên bị Minami càu nhàu. Kirisame nói cô chỉ lên tàu theo lệnh của thủ lĩnh. Minami thấy Kirisame cứng nhắc nên nghĩ nữ chiến binh có vẻ hợp với Kinro. Còn hỏi Kirisame nghĩ gì về cậu ta khiến Kirisame bối rối. Thanh niên nghiêm túc Kinro nói Kirisame rất mạnh nên cậu sẽ rèn luyện nhiều hơn để đánh bại cô nàng. Ginro nói với tông giọng rất manly do chân cậu bị đau trước khi lên tàu chứ không phải là không muốn lên. Nên Matsukaze mới phải bế cậu đi và giờ Ginro đang rất vui. Nói cho ngầu vậy thôi chứ thật ra Ginro đang sĩ với Minami. Cậu còn càu nhau là từ lúc lên tàu đến giờ rảnh quá chả có gì để làm. Ukyo nói do trộm vía trời đẹp chứ gặp mưa bão là tới công chuyện liền. Lúc sau gặp bão thì Ginro lại khóc vì bận rộn quá vậy, khiến Ukyo với Minami chán chả thèm nói. Tàu của nhóm Senku gặp bão lớn, bên ngoài sấm chớp đùng đùng nhưng vẫn không là gì so với bên trong. Senku và Ryusui đang cãi nhau khí thế. Suika thấy vậy nên chạy đi mech Taiju. Taiju liền lên cản Senku và Ryusui đít nhau. Trong khi Ryusui nói mình và Senku đang thảo luận thì Senku lại bảo cả hai đang cãi nhau. Nghe vậy Taiju đẩy hai đứa ra rồi tuyên bố gây nhau là không nên. Thật ra Ryusui và Senku chỉ đang thảo luận cách đi nhanh nhất từ Tokyo đến San Francisco. Senku hỏi cả nhóm để đến San Francisco thì đường nào là ngắn nhất. Taiju và Suika cho rằng đường thẳng là con đường ngắn nhất. Còn Chrome lại nghĩ đây là đố mẹo nên chắc không phải đâu. Ryusui nói con đường ngắn nhất là đường tà hành vì cứ đi thẳng một phát là sẽ đến nơi. Đây là con đường dễ đi nhất đã được dùng từ lâu trong lịch sử. Từ trước đến nay luôn được các thủy thủ sử dụng. Nếu đi đường này thì sẽ đến Mỹ trong vòng 70 ngày. Senku nói tất cả đều sai. Cậu chỉ vào cái đường vòng của mình và nói đây mới là đường chuẩn nhất. Để chứng minh thì Senku nói cả bọn hãy dùng dây thừng đo trên quả địa cầu. Khi dùng dây thừng đo hai lộ trình thì đúng là đường của Senku ngắn hơn. Điều này cũng dễ hiểu vì trái đất vốn dĩ hình cầu và đường Senku chọn được gọi là đường vòng tròn lớn. Senku cho rằng tuyến đường vòng 40 ngày của mình mới là cách đi nhanh nhất. Ryusui không muốn mạo hiểm đi đường này vì có quá nhiều rủi ro cho cả tàu và thủy thủ. Nếu đi đường vòng tròn lớn thì họ phải liên tục chỉnh phương hướng. Đây là một đường khó đi và rất áp lực cho thủy thủ. Senku không chịu thua. Cậu nói đây là con tàu của khoa học tiên tiến, đã có GPS Sama trong tay nên 10 tỷ % sẽ đi theo đúng hướng. Theo Ryusui thì dù đã được huấn luyện nhưng họ vẫn chỉ là người mới. Theo lý thuyết trên giấy thì không thể vượt Thái Bình Dương. Là một thuyền trưởng, Ryusui đảm bảo giải pháp của mình là thực tế nhất. Nhưng Senku thấy nếu đi theo Ryusui thì sẽ trễ vụ ngô. Khi đến Mỹ sẽ là mùa đông nên phải đợi thêm 1 năm nữa. Còn đi trong 40 ngày là vừa đẹp để lấy ngô làm nước hồi sinh. Là một nhà khoa học thì Senku thấy cách của cậu là logic nhất. Ukyo thấy bên nào cũng có lý lẽ riêng. Ryusui thực tế và lo lắng cho cả đoàn, còn Senku thì lý trí và tận tâm với mục tiêu chung. Gen về phe Ryusui do thích nhàn hạ, trong khi Kohaku chọn team Senku vì cô nghĩ đến Mỹ sớm thì tốt hơn. Ryusui ra điều kiện cậu sẽ giảm xuống còn 60 ngày nhưng phải tăng phần ăn của thủy thủ. Đây là quyền lợi của các thuyền viên và cũng là giới hạn của Ryusui, nên cậu sẽ không giảm nữa dù có phải choảng nhau. Senku vẫn kiên quyết với lựa chọn của mình vì không ai nhường ai nên hai ông đã thực sự đấm nhau bằng cách gầy sòng poker. Đây là trận đấu nghiêm túc giữa hai người đàn ông nên Ryusui nói Senku phải lên đồ lồng lợn. Trận này Ryusui tự tin ăn chắc vì có Gen support.
Senku khẳng định thằng này không ăn gian thì mình đi bằng đầu. Quý cô Kohaku đã tới để hỗ trợ cho Senku. Với đôi mắt nhìn thấu hồng trần của Kohaku thì cậu không phải lo về mấy trò mèo của Gen. Đây là trận đấu giữa hai lãnh đạo giành quyền chỉ huy cho lộ trình của mình. Một bên là 40 ngày nhanh gọn, bên còn lại là 70 ngày đảm bảo. Mọi người đều không đoán được ai sẽ thắng. Họ bắt đầu đặt cược. Yo bắt Ryusui vì cậu tin có chuyên gia gian lận Gen thì thua thế méo nào được. Saiku cũng chọn Ryusui vì tin tưởng năng lực của cậu. Nhóm Taiju thì tin vào Senku và Kohaku nên đảm bảo họ sẽ không thua. Dù đây là trận chiến đặt cược cả tính mạng, nhưng ai nấy đều vui vẻ. Sau khi Ukyo chia bài, Senku và Ryusui oằn tù xì để xem ai đi trước. Gen giả vờ ngã để cháo con át lên trên cùng nhưng đã bị Kohaku bắt được. Senku và Ryusui bắt đầu phân thắng bại khiến khán giả xoắn cả não. Ryusui đang có nhiều chip hơn nên Saiku nghĩ cậu có cơ hội thắng. Thuyền trưởng tố rất nhiệt tình nên Senku thấy hơi sai sai. Senku thấy Ryusui liều thật và không biết cậu ta đang tính chơi chiều gì. Nhưng Senku vẫn không bỏ bài mà quyết theo luôn. Kohaku thấy Gen giở trò mờ ám nên ra tay chặn lại. Cô tìm thấy một thứ bột trắng đáng ngờ và Senku nói đó là đường. Gen tỏ ra ngây thơ vô số tội khi nói rằng mình không hề đụng vào các lá bài. Senku nghĩ Gen đang giấu gì đó nên nhờ Kohaku kiểm tra. Họ phát hiện Gen có một con bọ trong tay áo. Râu của con bọ này sẽ phản ứng với các lá bài được đánh dấu bằng đường. Để chứng tỏ từ giờ mình sẽ liêm, Gen nói Senku và Kohaku hãy kiểm tra hết các lá bài. Dù thấy ánh mắt của Gen khá là ám muội nhưng họ vẫn làm theo. Ngay sau đó, Senku nhận ra mình đã bị dắt. Kohaku cũng phát hiện các quân bài của Ryusui bị nằm ngược hướng so với lúc ban đầu. Tình thế xoay chóng mặt khi Ryusui bỗng đặt cược một đống chip. Thì ra Gen cố tình để lộ trò con bọ nhằm đánh lạc hướng mọi người và để Ryusui có thể tráo 4 quân bài. Dù bị bể mánh nhưng Gen và Ryusui vẫn rất tự tin. Cả hai trưng ra biểu cảm bố mày thắng chắc rồi. Ukyo chắc chắn nhóm Gen đã đổi bài thành 4 con át. Muốn thắng tứ quý thì Senku phải dùng thùng phá sảnh. Gen nói Senku chỉ còn cách bỏ thôi, nhưng Senku bỗng lầm bầm gì đó rồi quyết khô máu khi trời tắt tay. Sau đó, Kohaku rút ra 3 lá bài với tốc độ ánh sáng, nhanh đến mức Gen cho là cô không lấy mấy lá ở trên cùng. Tsukasa với thị lực 11/10 nói rằng Kohaku đã rút ngay giữa sấp bài. Mọi người nói dù rút ở giữa nhưng Kohaku đâu nhìn thấy bài, nên như vậy chẳng có ý nghĩa gì. Còn Gen và Ryusui thì cố soi mấy lá bài xem Senku có gian lận không. Hóa ra lúc nãy Senku lầm nhầm là để chỉ cho Kohaku vị trí rút các lá bài. Sau khi quan sát một hồi thì Gen và Ryusui nghĩ đây là mấy trò bịp. Ryusui quyết định lật bài lên, đúng như dự đoán nó là tứ quý. Senku ra thùng phá sảnh chặt đẹp tứ quý và giành chiến thắng. Trên bàn có tận 5 con át, nhưng mọi người không bất ngờ với mấy trò này nữa. Senku nói khoa học sẽ không để lại dấu vết, nên Gen sẽ không tìm được đâu. Senku đã dùng một chất không màu là Urushion để bôi lên các lá bài chủ chốt. Senku có thể phát hiện ra chất này vì cậu dị ứng với nó. Đụng vô là mặt sẽ sưng lên như quả bóng. Trước đây, Senku cũng từng dính trượng một lần. Cả đoàn sẽ theo lộ trình của Senku, độ khó sẽ tăng 10 tỷ %, nên họ sẽ liên lạc với nhóm Ruri ở đất liền, sau đó dùng GPS định vị. Đây chính là đường tắt của khoa học. Yo phá sản vì chọn sai nền văn minh, cậu muốn chơi tiếp để hồi vốn. Ryusui đã thực hiện ước mơ của mình là mở sòng casino trên bong tàu. Vì rút ngắn còn 30 ngày nên hành trình tiếp theo sẽ rất khắc nghiệt. Ryusui muốn chăm sóc sức khỏe của các thủy thủ thật tốt. Cậu đã tăng phần ăn để đổi lấy 10 ngày. Casino này là cho 10 ngày tiếp theo và cậu muốn có thêm cái gì đó bù lại cho 10 ngày còn lại. Senku gợi ý chưa có đồ uống và đã mở một quầy bar Francois. Cả bọn vô cùng khoái chí khi thấy bia bọt. Ukyo nói dù ai thắng thì cũng như nhau. Cậu cho rằng Gen dựng lên vở kịch poker để mọi người chấp nhận chuyến đi 40 ngày vất vả này. Nhưng Gen nói Ukyo đã nghĩ nhiều rồi. Ván poker khi nãy Gen đã chơi rất nghiêm túc, nên lúc này cậu có hơi cay cú một chút. 2 tuần trước khi tàu Perseus ra khơi, Chrome, Kohaku và ông Kaseki được Senku chỉ cách làm bia. Senku đem lúa đi nướng rồi làm khô, sau đó Kohaku sẽ lọc cặn ra rồi giã ra bã, dội qua nước nóng là sẽ có bã rượu. Thêm hòa bia Nhật vào rồi đun lên, phần còn lại cứ để đấng mèn lò. Tối đó, cả tàu được một bữa nhậu đá đời. Ryusui thấy bia đúng là số 1. Senku nói kể từ thời Ai Cập cổ đại, các thợ xây kim tự tháp đã được cho uống bia. Đây là một phần thưởng tuyệt vời sau một ngày làm việc cực nhọc. Ryusui công nhận điều này và nốc một hơi cạn ly. Senku và một số người khác thì không uống, vì nếu mọi người cùng say xỉn thì tàu Perseus sẽ biến thành tàu Titanic mất. Và cũng có một số người không uống đồ có cồn. Ryusui nói nếu đã lên thuyền của cậu thì phải quẩy tới bến mới được. Thuyền trưởng ra dấu cho Francois. Cô nói sẽ pha chế cocktail không cồn, được làm theo kiểu đặc biệt cho từng khách. Gen há hốc mồm vì độ chịu chơi của hai người này. Senku thấy Francois đúng là đỉnh của chóp.
Francois nhờ Senku điều chế siro gum để làm cocktail. Senku vo lúa để lấy tinh bột, rồi thêm thành phần sirit là axit sulfuric vào. Gen hoảng hồn vì mấy thứ này uống thế quái nào được. Quả thật nếu để nguyên thì không uống được, nên Senku phải đun thật kỹ. Ông Kaseki nói đây là dùng khoa học để khử độc. Senku thêm một ít bột đá độc vào. Tới đây thì cả ông cả cháu đều xanh mặt. Chrome lạc quan nói độc ở đây chỉ là tên, chứ không phải chất độc thật. Nhưng Senku nói đây là hàng real, khiến cả bà sốc tới óc. Cậu giải thích là đó giờ mình đều làm như vậy, chỉ cần đảm bảo độ pH là an toàn, vì khoa học là thế. Senku dặn mấy tay mơ không muốn hẹo thì đừng có bắt chước. Cuối cùng siro gum đã sẵn sàng. Chrome uống thử thì muốn lên tăng sông vì quá ngọt. Suika vắt sữa dê, sau đó Chrome và Taiju sẽ hầm sữa trong nước ấm để làm sữa chua. Trộn cái này với siro gum và chanh thì Francois đã có nước axit lactic. Khách hàng đầu tiên của Francois là Suika. Cô bé chưa từng uống cocktail bao giờ, nó vị chua ngọt và rất ngon. Yuzuriha thấy ý tưởng này khá hay. Ông Kaseki nói miếng dưa chuột đáng yêu giống mặt nạ của Suika. Francois bật mí nó không phải chỉ để trang trí, và nói Suika hãy thả miếng dưa vào trong ly sau khi uống được một nửa. Suika làm theo và thấy vị táo đã thành vị dưa hấu, sảng khoái vô cùng. Senku giải thích đó là sự kết hợp nước ép và dưa. Francois đặt tên món cocktail này là Sunshine hai mặt, lấy cảm hứng từ Suika với nụ cười tỏa sáng như mặt trời với chiếc mặt nạ kawaii. Chrome nghĩ pha trộn như vậy chắc là có mục đích khoa học gì đó. Francois nói đây là nghệ thuật pha chế. Ngoài hương vị ra thì vẻ ngoài của cocktail cũng rất quan trọng. Đó là mục đích khi tiếp đãi khách của bữa tiệc. Nghe xong thì Chrome và Yuzuriha thốt lên, Francois đúng là bậc thầy tiếp đãi. Ly cocktail thứ hai là tonic lựu đỏ cho Tsukasa. Tắm mình dưới ánh sáng tối của khoa học, giống với ngọn lửa âm thầm tỏa sáng trong trái tim Tsukasa. Khi chiếu đèn cực tím vào nó thì nó sẽ biến thành một màu xanh lấp lánh. Ly của Gen là kiểu cocktail đơn giản, nhưng sẽ có chút vị cay của người lớn. Đúng như cái tên, vừa uống thử thì mồm Gen biến thành miệng núi lửa. Cocktail của Kohaku là cô bé lọ lem. Kohaku thấy nhân loại thật đáng ngạc nhiên, chỉ từ những nguyên liệu tự nhiên mà tạo ra được những đồ uống xịn sò. Senku cười và nói, mọi thứ trên đời đều là nguyên liệu tự nhiên. Francois đưa cho Senku một ly cocktail trà latte 3 tầng. 3 tầng thể hiện sự tích lũy lâu đời của khoa học. Trước ly cocktail tuyệt đẹp, khứa Senku thốt lên câu xanh dờn, miễn uống được là ok. Cô hỏi mình khuấy lên được không? Francois đã quen với sự vô tri này. Cô nói khi khuấy lên nhẹ nhàng, sự tích lũy khoa học sẽ trở thành vị latte ngọt nhẹ. Ginro say xỉn và Kinro đến rủ Matsukaze uống bia. Ginro nói Matsukaze hãy kể chuyện ngày xưa của mình. Ginro tò mò về vị thủ lĩnh oai phong của Matsukaze, cái người mà được cho là giống cậu. Matsukaze kể thủ lĩnh là người kiên cường đến giây phút cuối cùng. Khi những thứ đó rơi xuống, Matsukaze và mọi người đã nghe thấy nó đáng đến, hoặc có thể họ đã tình cờ tìm ra cái kích hoạt thiết bị Medusa. Khi lũ phản loạn dùng Medusa như một thứ vũ khí, thủ lĩnh nói nếu chúng hóa đá người dân thì hòn đảo sẽ rơi vào hỗn loạn và sụp đổ. Anh ra lệnh cho họ tìm và phá hủy tất cả Medusa. Nhưng không may, anh đã bị chúng tấn công. Matsukaze đã kịp chặt cánh tay họ đang hóa đá, nhưng anh đã không qua khỏi. Trong lúc hấp hối, thủ lĩnh tự hỏi rằng tại sao ông trời lại giáng vũ khí hóa đá xuống con người. Ban đầu anh nghĩ đó là sự trừng phạt, nhưng thật kỳ lạ, vì nếu muốn hóa đá tất cả thì chỉ cần dùng một thiết bị bao phủ toàn bộ là xong. Anh không hiểu sao con người lại có thể dùng chúng quá dễ dàng, cứ như Medusa được tạo ra để con người đối đầu với nhau. Anh không can tâm và muốn chứng minh cho ông trời thấy rằng họ không hề ngu dốt và đừng coi thường nhân loại. Dù chiến thắng kẻ địch, nhưng Matsukaze đã bại trận trước Medusa. Cậu đã khắc lên cánh tay bị hóa đá biểu tượng của nó để cho hậu thế biết về thảm họa này. Matsukaze cảm thấy dù mình có trả thù được Wildman thì sự hối tiếc vì không bảo vệ được thủ lĩnh sẽ mãi còn đó. Nghe xong chuyện này, ai nấy đều trầm ngâm. Francois mang một ly bia matcha cho Matsukaze. Bia có hương vị đắng cay của người trưởng thành và matcha làm cho vị của nó dịu nhẹ hơn. Nhưng vì tiểu lượng quá kém, vừa uống xong thì Matsukaze ngất tại chỗ. Khi tỉnh lại, Matsukaze thấy Kinro và Kohaku đang tập luyện. Trong lúc say quắc cần câu, Matsukaze nói cậu muốn mạnh mẽ hơn và nhờ Tsukasa tập luyện với mình. Bị ma men dựa nên Matsukaze đã làm mấy chuyện tèn tèn với Tsukasa. Lúc tỉnh lại, cậu đã dập đầu tạ tội vì quá hổ thẹn. Tsukasa nghĩ mình cũng cần rèn luyện thêm. Senku và Chrome hồi sinh Hyoga vì họ đã có súng và Tsukasa ở đây. Nhân loại cũng đang gặp nguy hiểm nên Hyoga sẽ không dám làm loạn. Còn nếu Hyoga có quậy phá thì giao cho Tsukasa tùy ý xử lý vì chiến đấu là sở trường của cậu. Nếu cần người dạy võ nghệ thì Hyoga là phù hợp nhất. Hyoga vừa giã đông thì Tsukasa liền đề nghị mượn sức mạnh.
Nếu Matsukaze được cậu dạy võ thuật hiện đại thì sẽ mạnh lên rất nhiều. Hyoga đồng ý nhưng với một điều kiện. Senku khịa là muốn xin khoan hồng vì đã giết Tsukasa và những người khác. Nhưng Hyoga không cần điều này. Vì khi nền văn minh được phục hồi thì pháp luật cũng không bỏ qua cho cậu. Điều kiện của Hyoga là hồi sinh cho Mozu và Homura. Vừa tỉnh lại thì Mozu đã tăm tia mấy cô em trên tàu. Sau đó Hyoga và Matsukaze bắt đầu đọ sức bằng thương thuật hiện đại. Ginro thấy tập tành kiểu này nguy hiểm quá nên rủ Kinro ra sau tàu tập riêng. Ginro nói khi tích tụ đủ sự đắng cay thì khổ cực sẽ biến thành quả ngọt. Kinro chả hiểu khứa này nói gì. Ginro thì nói đó là những gì cậu nghe được từ François. Ryusui kể chuyện về người Viking. Đầu thời Trung Cổ, người Viking được xem là một thế lực hải tặc mạnh, thống trị vùng biển Bắc. Với khả năng định hướng đỉnh của chóp, họ đã đến được châu Mỹ vào 500 năm trước Columbus. Ukyo thấy mấy người này thật vì diệu. Còn Ginro thấy sai, sao chỉ mỗi tàu của Viking là xuôi buồm thuận gió, cứ như có cột mốc trên biển. Ginro nói cột mốc trên biển vì có mặt trời thôi. Kohaku thấy không phải lúc nào thời tiết cũng tốt để thấy mặt trời. Truyền thuyết cho rằng người Viking sở hữu đá mặt trời và dùng nó để xác định vị trí của mặt trời, vì xác định phương hướng trên biển rộng là rất khó. Senku nói giờ chuyện này dễ như ăn bánh vì họ đã có GPS của khoa học nên có thể xác định vị trí rõ như ban ngày. Gen hỏi bói đâu ra cái GPS ở thế giới đá này. Senku bảo chỉ cần kết nối với nhóm Ruri đang ở Nhật là được. Ở chỗ của Ruri có rất nhiều đồng hồ cát. Đồng hồ mặt trời và đồng hồ cát giúp nhóm Senku biết chính xác giờ ở Nhật qua điện tín. Ba nhỏ này nói lần tới hãy để Chrome bày tỏ với Ruri. Chrome thấy tụi bạn hơi ố dề, cậu hỏi sao nó lại như thế này. Senku nhắc mấy đứa là đang ở xa lắm, không có tâm sự mỏng được. Gen hỏi làm cách nào để kết nối với nhóm Ruri. Dù không thể nói chuyện nhưng vẫn có thể gửi các tín hiệu ngắn. Nhóm Ruri gửi mỗi tiếng một lần. Ukyo ghi chú theo tiếng chuông và biết được ở Nhật đang là 10 giờ sáng. Biết được thời gian thì Senku sẽ tính chính xác đến từng giây. Gen thấy Senku như đồng hồ chạy bằng cơm. Suika và Yo hỏi sao có thể biết vị trí tàu thông qua thời gian. Cả người hiện đại như Gen cũng bỏ tay. Ông Kaseki và Chrome nói trên tàu đang là 12 giờ trưa. Senku xoay mô hình trái đất. Cô giải thích rằng sự khác biệt thời gian với Tokyo cho họ kinh độ, độ cao của mặt trời cho vĩ độ. Từ kinh độ và vĩ độ giúp Senku biết được vị trí hiện tại của họ. Không hổ danh là chuyến đi của khoa học. Chỉ cần biết vị trí của mặt trời thì sẽ biết được hết. Senku tự tin một khi trời quang mây tạnh thì hành trình tới Mỹ sẽ dễ như ăn kẹo. Mới nói xong thì mưa bão ùn ùn kéo đến. Cả bọn thấy ông cháu này cái gì cũng 100, chỉ có may mắn là bằng không. Ông Kaseki buồn bã vì thời tiết này thì có cái nịt mà thấy mặt trời, chỉ có thể dựa vào trực giác của Ryusui mà đi tiếp. Nếu cứ mưa liên tục thì sẽ mất thời gian để xác định phương hướng. Suika ước phải chỉ có hòn đá mặt trời như người Viking. Nghe xong thì Chrome nhớ đến một thứ. Cậu lôi ra cục đá lấy được từ mỏ Scan và nhờ Kohaku dùng sức khí đột để đập nó. Chrome bị Kohaku tẩn vì dám gọi cô là khí đột. Lúc đầu Chrome nghĩ đây chỉ là một cục đá bình thường, nhưng khi nhìn xuyên qua thì sẽ thấy hai ảnh như bị tách làm hai. Đối với Chrome, những thứ thú vị sẽ có thể là một thứ tuyệt vời vào một ngày nào đó, nên cậu muốn tìm hiểu tất cả những thứ đó. Vậy mới là một nhà khoa học đích thực. Chrome gắn cục đá vào một cái hộp có lỗ để nhìn lên trời. Cậu nhìn hướng mặt trời qua ký hiệu đã đục trên cái hộp và chỉnh góc độ cho hai ký hiệu có độ sáng gần giống nhau. Senku nói đây là đá calcit, một lăng kính tự nhiên. Nó phân chia ánh sáng, biến hình ảnh thành hai. Gen nhận ra khi chúng chồng lên nhau thì đó là hướng của mặt trời. Ryusui nói khi điều tra con tàu Viking chìm dưới đáy biển, người ta luôn tìm thấy đá calcit. Lý do người Viking luôn ra khơi với nó vẫn còn là một bí ẩn. Ukyo thấy hòn đá mặt trời không phải là truyền thuyết mà nó thực sự tồn tại. Cả bọn đang xuôi thuyền về châu Mỹ bằng sức mạnh vững chắc của khoa học. Senku cảm thấy tự hào vì thằng bạn trẻ trâu giờ đã ra dáng một nhà khoa học. Sau đó là chuỗi ngày vất vả tìm phương hướng bằng đá calcit. Với sự trợ giúp từ nhóm của Ruri, những ngày dong buồm phiêu lưu nối tiếp nhau. Ukyo tiếp tục nhận điện tín và Senku liên tục xác định vị trí. Cuối cùng sau bao ngày lênh đênh vất vả, tổ đội đã nhìn thấy được đất liền. Tất cả đều vô cùng phấn khích vì đã đến được châu Mỹ. Mọi người mừng như điên vì sắp được ăn thịt. Kirisame xấu hổ khi bụng đánh lô tô. Tsukasa nói thịt rất cần thiết đối với đội chiến đấu vì khi luyện tập họ tiêu hao rất nhiều protein. Taiju vui tới mức không ngậm được mồm. Khi lên đất liền thì họ có thể săn động vật hoang dã. Cậu tự hỏi ở Mỹ thì có gì chơi, vì đây là lần đầu du lịch nước ngoài nên cũng không rảnh lắm. Senku nói như Taiju cũng có cái hay, vì óc trái nho thì sống không phải lo. Trên đài quan sát, Homura thấy sau màn sương mù có cái gì đó. Phía bên kia sương mù có rất nhiều tượng đá ở khắp mọi nơi. Mặc dù ai nấy đều ngầm hiểu đang là thời kỳ thảm họa,
nhưng Gen cho rằng đây là lần đầu cả bọn ra nước ngoài, nên đâu ai biết rõ tình hình thế giới đang thế nào. Trong thâm tâm, Gen vẫn nuôi hy vọng rằng câu chuyện về danh ca Lillian là sự thật, rằng ngoại trừ Nhật Bản thì cả thế giới đã phục hưng, hoặc ngay từ đầu họ đã khống chế được tia sáng hóa đá. Mọi người nghe Gen nói mà thấy não nề. Kohaku thấy phía mũi đất có rất nhiều tượng đá tụ lại một chỗ. Sen cứ đoán là do ô tô chồng chất lên nhau. Sau ngần ấy năm thì các xe đều rỉ sét, chỉ còn sót lại những tượng đá bên trong. Yo thấy lạ vì sao lại có ô tô ngoài biển. Ryusui nói đã từng đến đây bằng tàu của mình từ vài ngàn năm trước. Đây là nơi được mệnh danh là cổng vào Thái Bình Dương. Thứ đang cắt xuyên qua màn sương chính là cầu Cổng Vàng. Yuzuriha buồn bã vì mọi thứ con người tạo ra đã mất hết rồi. Các chiến binh xuống tinh thần vì họ nghĩ rằng khi tới đây sẽ tìm thấy sự giúp đỡ. Taiju nói chỉ cần trồng được ngô và dùng được sức mạnh khoa học là có thể hồi sinh một người. Senku khẳng định rằng bọn họ mới là người giải cứu thế giới, toàn bộ 7,8 tỷ người của nhân loại. Khi đặt chân đến đất liền, ai cũng hào hứng, nhưng cả bọn tụt mút khi thấy ở đây toàn là rừng với rú. Tóm lại thì chả khác gì Nhật. Cũng dễ hiểu thôi, vì hầu hết địa danh của Mỹ đều mất sạch rồi. Suika phát hiện ra một quả thông to như đầu mình. Senku liền chỉ cho cả bọn xem cây cự sam. Mọi người vô cùng kinh ngạc vì cái cây này siêu to khổng lồ. Ông Kaseki đã từng nhìn thấy đủ loại cây trong rừng, nhưng đây là lần đầu tiên thấy cây này. Senku tiết lộ cây cự sam có thể cao hơn 80 mét và là loài cây to nhất thế giới. Ryusui cho rằng dù nền văn minh có bị diệt vong thì thế giới vẫn thật kỳ diệu. Chrome công nhận nước Mỹ thật khủng khiếp. Ryusui chia cả nhóm làm hai đội. Đội bổ sung tài nguyên sẽ ở lại tàu và đội trinh sát sẽ đi vào nội địa. Team chiến đấu sẽ đi theo bảo vệ đội trinh sát khỏi thú dữ. Cả nhóm bắt đầu lái thuyền xuôi theo dòng sông để đến khu dân cư. Chrome tự tin họ sẽ cày nát khu này để tìm ra ngô, nhưng Gen nói không dễ ăn đâu tại nước Mỹ rộng lắm. Senku nói ngay từ đầu mình đã đặt cược rằng niềm tự hào của Mỹ chính là ngô vẫn còn tồn tại. Senku nhắm vào một số điểm trong vành đai ngô như phía bắc California và xuôi theo sông Sacramento. Gen lo lắng vì mọi người đều không rõ địa lý Mỹ. Theo Chrome thì chỉ cần đi theo dọc con sông này là sẽ thấy ngô. Senku nói Chrome lúc nào cũng rất xông xáo và thích nghi nhanh. Đúng là đội trưởng đội trinh sát có khác. Ukyo quan sát rừng và thấy mùa thu sắp qua rồi, đã gần đến thời điểm mà ngô khô héo. Senku nói có một thứ gọi là sự tiến động của trái đất, giống như cách mà con quay lắc lư ở phần đầu. Sau 3.700 năm thì trục quay của trái đất đã bị nghiêng đi một chút, nên việc đổi mùa sẽ trễ đi khoảng 9 ngày, vừa kịp lúc thu hoạch, nhưng nó cũng dẫn đến sự thay đổi hệ sinh thái. Senku hy vọng sẽ không bị thú dữ tấn công. Trừ khứa Ginro nhát gan thì nhóm chiến binh thấy gặp được thú dữ là may mắn. Đúng là câu được ước thấy, một bầy cá sấu Mỹ kéo đến để tấn công con thuyền. Gen vô cùng hoảng loạn trước cảnh này. Cậu biết là Senku theo hệ khoa học nên lúc nào cũng tính đến trường hợp xấu nhất. Nhưng cái miệng của Senku linh quá nên thành ra xui tận mạng. Các chiến binh lao tới nhanh như chớp, mắt ai nấy đều sáng như đèn pha khi nhìn thấy những miếng thịt béo bở. Giờ thì Ginro đã hiểu sương sương thì ra đây là may mắn khi bị tấn công. Tsukasa cảm tạ vòng tuần hoàn của tự nhiên. Nhìn cả nhóm chiến đấu, Gen thấy đây đúng là team của các siêu sao mạnh nhất. Ryusui nói khi đến Mỹ thì nhất định phải thử món này. Đầu bếp François đãi cả bọn hamburger cá sấu. Ukyo chỉ Saiku cách ăn hamburger. Cô bé thấy món này ngon khủng khiếp. Mọi người đều hạnh phúc đến thăng thiên với hamburger cá sấu. Ngay cả Hyoga cũng phải run lên vì sự bùng nổ của món ăn. Trong lúc mổ thịt thì Tsukasa phát hiện con cá sấu nuốt phải thứ gì đó. Senku thấy đó là một bắp ngô. Kohaku nói đây là thứ chỉ có ở đất Mỹ phải không? Senku khoái chí vì tự nhiên có được hạt giống. Chrome hỏi cái quả này là bắp sự sống sao? Senku cho biết đây là ngô siêu năng suất mà người Mỹ rất tự hào. Cậu gọi nó là ngô lõm vàng tiên sinh. Tuy ăn thì dở tệ nhưng có thể vắt ra một đống cồn. Taiju hào hứng hét lên rằng họ đã có thể giải cứu nhân loại. Đầu tiên là những người bị hóa đá ở Mỹ. Nhưng Senku chưa biết loại ngô này còn lại bao nhiêu. Taiju nói hết thì chống tiếp thôi. Ryusui thấy cả nhóm phải chạy đua với thời gian, cần đến được chỗ của Wyman càng nhanh càng tốt trước khi bị kẻ địch tấn công. Kohaku thấy có gì đó ở dưới sông. Cô lấy đũa gắp lên và thấy nó là mấy hạt ngô. Nhìn thấy những hạt ngô trôi theo dòng nước, Chrome và Ukyo kết luận rằng chắc ruộng ngô đang ở thượng nguồn. Nhưng Senku thấy rất lạ khi chúng lại trôi sông một cách tiện lợi như vậy. Senku gọi điện cho đội ở tàu. Cậu nói đã tìm thấy ngô ở trên sông. Do vẫn chưa tìm thấy ruộng ngô nên Gen dặn nếu thấy có gì trôi xuống hạ nguồn thì hãy báo tin. Ở trong rừng có một kẻ bí ẩn. Hắn xử đẹp bầy sói trong một đốt nhạc. Đội trinh sát đã đi đúng hướng Senku muốn. Gen xác nhận rằng đây là chỗ lúc nãy Senku nói, ở xung quanh thành phố Sacramento. Senku phủ một tấm vải trắng lên đen rồi cột dày lại.
Sau đó cậu chiếu thẳng cái đèn này lên bầu trời đêm. Taiju nói chiếu đèn trong đêm thì sẽ thu hút lũ côn trùng. Đây cũng là mục đích của Senku. Cậu muốn hiểu thêm về khu vực này thông qua những loại côn trùng sống ở đây. Rất nhiều côn trùng đã bay đến. Con đầu tiên Senku bắt được là bướm đêm đục thân ngô châu Âu. Đây là loài rất thích ăn ngô, chứng tỏ quanh đây có một vùng ngô lớn. Kohaku chưa từng thấy loài bướm này ở làng. Senku nói thức ăn chính của lũ bướm này là thóc gạo và quần áo. Nói dễ hiểu thì sau khi loài người diệt vong, đáng lẽ loài bướm này phải giảm đi đáng kể. Vậy mà chỉ trong một thời gian ngắn lại có thể thu hút được cả đống con. Senku nói ở gần đây có một cánh đồng ngô rất lớn. Tsukasa bỗng cảm nhận được sát khí phát ra ở hướng những cái cây, nhưng Kohaku nghĩ đó là thú dữ. Matsukaze hỏi Tsukasa có thể cảm nhận được mấy loại khí sao. Tsukasa nói không hẳn là khí. Cậu nghĩ mình đoán được dựa vào mấy thứ kích thích cậu giải phóng adrenaline. Tsukasa nhận ra cái mùi trong gió là khói thuốc súng. Hyoga thấy kẻ địch lần này không phải dạng vừa, dựa trên những hạt ngô trôi theo dòng nước. Cậu nhận ra kẻ bị dụ dẫn chính là bọn họ. Tsukasa lập tức kêu cả bọn quay trở lại thuyền. Vừa nói xong thì kẻ địch nã đạn như mưa xuống. Tsukasa nhanh nhẹn cứu Ginro một mạng. Kohaku và mọi người tháo chạy trối chết. Gen vội leo lên xe lánh nạn. Senku trên nóc xe dùng cửa làm kiên chắn. Ukyo đoán rằng nó là súng máy. Kẻ địch xả hàng say mê như chưa từng được xả. Ryusui nói đừng xem thường tài lái lụa của thủy thủ và sử dụng con tàu tạo một bức tường nước bảo vệ. Cả bọn nhanh chóng chạy thoát, nhưng hắn vẫn cố nã súng theo. Lúc sau, kẻ địch tự hỏi sao nhóm Senku lại tìm được đến đây, và hắn nói câu này bằng tiếng Anh. Nhờ phản ứng nhanh nhạy của Tsukasa mà không ai bị thương. Gen run rẩy khi thấy súng máy. Cậu cho rằng nước Mỹ đã phục hưng. Ryusui nói không có chuyện Mỹ phục hồi vì có cả đống tượng đá bị bỏ lại ngoài kia. Ukyo đoán là có những kẻ đã tự hồi sinh giống Senku và Ryusui nghĩ chúng là kẻ đã trồng ngô. Senku đã căng. Cậu thấy thật thú vị khi nghĩ mình sắp đối đầu với một nhà khoa học xấu xa. Cậu tự tin mình sẽ không thua chúng. Taiju bất ngờ khi biết ở bên kia bán cầu có một nhà khoa học đã tự hồi sinh giống Senku. Senku nói rằng kiến thức khoa học là thứ phổ biến khắp thế giới. Đâu phải mỗi mình cậu là giỏi khoa học. Nếu muốn thì ai cũng có thể học. Gen nói chỉ có top server mới nâng cấp từ búa đá lên súng máy được. Nó khác hoàn toàn với cái gọi là học xương xương. Ukyo thấy cho đến khi nhìn tận mắt thì mọi thứ đều là giả thuyết. Hiện giờ họ chỉ biết là đã có một nhà khoa học tự hồi sinh. Senku cũng thừa nhận khoa học của kẻ đó mạnh hơn cậu một chút, ít nhất là về mặt vũ khí. Ngay tới đây thì cả nhóm đều tái xanh mặt. Ryusui khẳng định bọn họ đang ở trước họng súng của kẻ địch. Ukyo nghe thấy có tiếng động cơ ở phía sau, nhưng Kohaku đã luôn quan sát và không thấy ai. Với tốc độ di chuyển từ tối qua đến giờ của họ thì cô nghĩ không ai đuổi kịp được. Tuy nhiên tiếng động cơ mà Ukyo nghe đến từ trên trời. Senku đứng hình khi thấy một chiếc máy bay lao thẳng về phía họ. Taiju hỏi giờ mình nên làm gì, có nên hello không? Gen nói hay giơ cờ trắng luôn đi, biết đâu có cơ hội ăn bánh uống trà chung. Kohaku không đồng ý thương lượng với kẻ mới gặp mà đã tấn công. Ukyo khẳng định nếu không muốn bắn thì chúng sẽ không bay thấp như vậy. Ryusui phóng hết tốc lực để chạy. Kẻ địch tiếp tục màn xả hàng đêm qua. Hyoga gạt cần tàu và mọi người nhảy xuống nước để thoát thân. Hắn vẫn nã kẹo đồng xuống nước khiến Ginro rú lên vì sợ. Cậu nói Matsukaze hãy che cho mình. Do bảo vệ Ginro mà Matsukaze bị thương ở một bên vai. Yo dùng súng ngắn bắn máy bay địch. Hyoga bảo Yo đừng có phí đạn. Chiếc máy bay tiến thẳng về phía cả bọn. Senku lập tức động não và cậu chế ra cái gì đó. Senku ném cái chai cho Kirisame và nhờ cô ấy ném nó lên cao. Với tài ném thân sâu của mình, Kirisame một phát làm chết động cơ máy bay của địch. Chiếc máy bay bốc khói và lao thẳng xuống dưới khu rừng. Bên phía kẻ địch, một tên giấu mặt giải thích cái chai vừa nãy của Senku là acetylen, một thứ vô hại với cơ thể người, nhưng độ cô đặc trên 1% thì có thể làm chết động cơ. Hắn ở đây đúng là một cách thông minh và tinh tế để bắn hạ máy bay. Tên đầu vàng nghĩ là trong nhóm của Senku cũng có một nhà khoa học sắc bén. Ginro thấy cả bọn nên té gấp, kẻo kẻ địch kéo thêm quân tới thì khổ. Nhưng Ryusui và Senku cho rằng ngược lại mới đúng. Gen thấy hai ông cháu này phô ra cái biểu cảm dâm dâm. Mỗi lần hai khứa này tư tưởng lớn gặp nhau là sẽ như vậy. Với kinh nghiệm của mình, Kohaku biết hiếm khi là chuyện gì tốt đẹp lắm. Senku lôi cả bọn đến chỗ máy bay rơi. Cậu nói phải tới đây trước khi kẻ địch kéo tới. Kohaku phát hiện thứ gì đó trên thân cây và nhanh chóng tìm được xác máy bay. Vì nhặt được của rơi nên Ryusui và Senku đã đút túi. Lúc về hai thanh niên này vô cùng phởn. Senku nói vương quốc khoa học chính nghĩa vô cùng biết ơn món quà này. Ryusui cho rằng làm đối phương suy yếu rồi biến thành của mình cũng là một dạng chiến thuật. Gen nói hai khứa bớt xạo vì Senku thật ra chỉ muốn hôi của cái máy bay.
Gen thấy khi cái máy bay lần đầu xuất hiện thì Senku đã nhìn nó với ánh mắt lấp lánh. Cậu bảo chắc là trái tim của Senku lúc đó đã lỡ nhịp vì sự kích thích này. Kohaku tìm thấy một thứ hay ho. Dưới chân của máy bay có lá ngô và hạt ngô. Ukyo đoán là kẻ địch truy đuổi bằng máy bay thì phải có một đường băng ở quanh đây. Taiju nghĩ đó chính là cánh đồng ngô. Tsukasa nói khi bị phục kích thì nên tạm thời rút lui. Tuy nhiên nếu lúc này truy vết kẻ địch thì sẽ được nhiều hơn mất. Theo Senku, nếu tìm được một cánh đồng ngô lớn thì sẽ tiết kiệm được mấy năm trồng trọt và nhân giống. Vì mục đích chính của họ là vượt biển đến đây tìm ngô. Gen biết chắc mình sẽ bị dí vô nhóm truy vết. Bộ ba trinh sát gồm có nhà thám hiểm Chrome, chuyên gia tâm lý Gen và vệ sĩ Kohaku. Nếu đi đông sẽ dễ bị phát hiện, nên nhiều đây là vừa đẹp. Trong khi hai đứa bạn cao hứng thì Gen chán chả buồn nói. Cả bọn đi theo dấu chân kẻ địch. Gen thấy lạ vì mọi chuyện quá là thuận lợi. Cậu nhận ra mình đang bị dắt vì bọn kia là dân chuyên nên đời nào có chuyện ngon ăn vậy được. Mấy dấu chân này là một cái bẫy được chuẩn bị sẵn. Gen thấy bọn này tới công chuyện rồi. Chúng dám thách thức nhà tâm lý học. Lần trước Gen đã thua trong ván poker nên lần này cậu sẽ chơi tới bến. Gen nói Chrome và Kohaku tạm thời đừng đi tiếp. Cậu sẽ đi trước và giải hòa đánh dấu đường. Đến cuối dấu chân thì Gen giơ cờ trắng và say hi. Một tên bất ngờ xuất hiện và chĩa súng về phía Gen để khám xét người. Cậu khẳng định mình không có vũ khí rồi nói tên kia bỏ hàng đi xuống. Vẫn chưa tin Gen hoàn toàn vô hại. Hắn bảo cậu hãy lấy thứ đang giấu trong người ra. Vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Gen hô biến ra hoa và nói mình là nhà ảo thuật. Nhờ mấy ngón tay cứng của mình mà Gen thoát nạn. Vì cơ tay này chứng tỏ cậu không phải là chiến binh như đám Kohaku. Âm mưu của chúng là dùng dấu chân để dụ và xử cả bọn. Nhưng hắn đã dẫn Gen về gặp thủ lĩnh để đàm đạo. Vì hắn biết cả hai bên đều muốn gặp nhau. Hết treo đeo rồi vượt núi, lên tận nơi cao nhất của khu rừng. Sau khi quan sát thì Gen cho rằng đây chính là căn cứ địch. Hắn dẫn Gen đi quanh cánh đồng ngô bát ngát giống hệt như suy đoán của Senku. Chúng có cả máy kéo để thu hoạch ngô và trại bò sữa. Khi thấy đường băng thì Gen đoán chúng có nhiều máy bay hơn cậu nghĩ và bất ngờ vì độ hoành tráng của nơi này. Gen là vị khách đầu tiên của thế giới mới của chúng. Trong phòng toàn là dụng cụ thí nghiệm. Gen thấy tên này cũng là nhà khoa học như Senku nhưng hắn là người lớn. Cậu nghĩ đây là một tay chuyên nghiệp. Chúng chào hỏi bằng cách nhúng tay chân Gen vào nước muối. Cậu tưởng mình sắp đi bán muối tới nơi. Thủ lĩnh giới thiệu tên mồm bát hương này là Stanley. Hắn là một cựu quân nhân và hiện tại vẫn là một quân nhân tại đây. Tên thủ lĩnh tự xưng là Dr. Seno. Hắn thô bạo đè vào cổ Gen và hỏi info của cậu. Như kịch bản lúc nãy, Gen nói tên mình là Asagiri Gen, nhà ảo thuật gia ở Nhật. Cậu giấu chuyện mình là nhà tâm lý học. Dr. Seno thấy đám này cũng dữ đó. Từ đập đá mà đóng được tàu Columbus để tới đây. Gen nhìn thấy cái máy ở phía sau. Nó có đồng hồ đo hô hấp, mồ hôi và điện tâm đồ. Giờ thì cậu đã hiểu sao mình bị nhúng vào nước muối. Cái máy này là polygraph, máy phát hiện nói dối. Gen không ngờ chúng dám thách thức nhà tâm lý học. Cậu liền dở nghề ra và bắt đầu diễn sâu. Gen vừa khóc vừa nói mình bị bóc lột ở vương quốc khoa học. Thủ lĩnh là một tên cực kỳ tồi tệ nên cậu đã bỏ trốn khỏi hắn. Máy nói dối không có dấu hiệu bất thường. Cách ăn nói của Gen cũng lưu loát. Stanley thấy đây là tin tốt và hỏi Dr. Seno là Gen đang nói thật sao. Hắn nói Gen có thể là một kẻ trung thực hoặc là một tên nói dối chuyên nghiệp. Nhưng Dr. Seno không quan tâm vì kiểu người nào hắn cũng thích. Kế hoạch của Gen là nằm vùng ở đây, chiếm lấy đồng ngô để tạo ra nước hồi sinh. Stanley nói chỉ cần diệt thủ lĩnh bên kia là xong. Dù tỏ ra bình tĩnh nhưng Gen đang thấy vãi cả linh hồn. Dr. Seno hỏi tên của thủ lĩnh khoa học bên cậu. Gen nghĩ nếu khai ra Senku thì nó sẽ xong đời. Cậu cần chọn một đứa có tinh thần chiến đấu để thế chỗ. Và Gen đã công bố tên tiến sĩ đó là Taiju. Chrome và Kohaku đã mò tới căn cứ của địch. Cả hai thấy hơi căng vì trình độ khoa học của bọn này. Chrome nói họ phải lấy được chút thông tin và gửi về cho nhóm Senku. Nhưng quan sát nãy giờ mà chả thấy Gen đâu. Kohaku nói cứ yên tâm vì cái tên lươn lẹo đó rất sống giỏi bằng mồm. Về khoản nói dối thì không ai bằng Gen. Cậu chính là kẻ dối trá đáng tin nhất trên đời. Sau đó Chrome gọi cho Senku để báo tin thì bị Senku ngăn lại. Cả nhóm nhanh chóng hiểu ra vấn đề. Như Yuriha nhận ra đây là sóng vô tuyến và bên phe địch cũng có một nhà khoa học. Ukyo thấy nhất cử nhất động của họ đều bị theo dõi và Ryusui cho rằng có thể kẻ địch biết tiếng Nhật. Tsukasa nói Chrome hãy báo tình hình ngắn gọn nhất có thể. Chrome nói chỉ có cậu và một cô gái. Tsukasa nghĩ ra hai trường hợp. Một là Gen đã bị tóm, hai là Gen giả vờ phản bội để làm gián điệp. Theo trực giác của thủy thủ thì Ryusui tin đó là vế sau. Senku nói không cần trực giác đâu mà cậu chắc 10 tỷ % luôn. Vừa nói xong là Senku cúp máy. Vì càng kéo dài thì kẻ địch càng dễ truy ra vị trí phát sóng của họ.
Ukyo thấy cả bọn vẫn chưa biết được trình độ của phe địch. Theo cậu đánh giá thì trận chiến lần này khác hoàn toàn. Trước đây khoa học luôn là thế mạnh của họ, nhưng lần này kẻ địch có thể ao trình về mặt khoa học. Nghĩ tới việc đối đầu trực diện bằng khoa học, Senku thấy kích thích vô cùng. Đột nhiên có điện tín gọi đến. Magma tưởng là Chrome nên đã nổi nóng. Nhưng thật bất ngờ, đó là Dr. Seno. Hắn gửi lời chào đến Vương quốc khoa học thiếu niên. Ukyo không ngờ kẻ địch lại chủ động liên lạc. Magma muốn cho hắn biết bố mày là ai nhưng bị chặn lại. Dr. Seno nói tiếng Nhật của hắn không tốt lắm, nhưng chẳng sao vì chuyện này cũng không dành cho lũ não phẳng. Hắn muốn nói chuyện với Dr. Fake. Vừa nghe xong cả lũ đơ hết người. Senku và Ryusui hiểu ra đây là chiêu của Gen, dùng đứa trâu bò nhất để làm khiên bảo vệ. Taichu lập tức cosplay thành khoa học gia và sẵn sàng tiếp chuyện kẻ địch. Taichu giới thiệu cậu là Dr. Taichu rồi bảo có chuyện cần nói. Đầu tiên Taichu chửi chúng vì tự nhiên đi nã súng vào người ta và cậu nói làm vậy là rất xấu. Dr. Seno nói ô xin lỗi vì quân nhân Stanley chỉ muốn chào hỏi và thể hiện sức mạnh khoa học áp đảo thôi. Hắn tiết lộ chúng đã có nhà máy khoa học Haber Bosch. Cùng là khoa học gia thì Taichu sẽ biết hắn muốn nói gì. Dù không hiểu gì nhưng Taichu vẫn diễn nét hoảng hốt. Cậu khen Haber gì đó và Dr. Seno cũng giỏi phết. Senku ở phía sau nói Taichu tém lại để không bị lộ. Senku giải thích đó là một xưởng sản xuất ammonia. Nói dễ hiểu thì chúng có thể tạo ra vô số thuốc súng và đạn. Phổ cập kiến thức xong thì Taichu diễn như đúng rồi. Cậu hỏi có phải ý của Dr. Seno là chúng có thể chế ra nhiều súng máy hay không? Hắn khen Taichu hiểu chuyện nhanh đó. Ukyo bất ngờ với tài diễn xuất của khứa bạn, nhưng Yuzuriha nói tên này chỉ đang sống thật thôi. Dr. Seno nói bên hắn toàn là các chuyên gia người lớn VIP Pro, khác với đám nhóc thò lò mũi xanh. Vì đang thiếu nhân lực nên hắn muốn đám Taichu đầu hàng và qua đó phục tùng mình. Ryusui nghĩ do hắn không biết đến nước hồi sinh nên mới thiếu tay sai. Senku nói vì thứ đó không nằm trong kiến thức khoa học thưởng thức. Chỉ những người tỉnh táo thì mới có thể thức tỉnh. Dr. Seno cho rằng bọn chúng là những người được chọn nên mới có thể hồi sinh. Hắn tò mò sao đám chip hôi có thể giải thoát nhiều người như vậy và muốn biết những người hùng này dã đông bằng cách nào. Ryusui dặn Taichu không được để lộ chuyện này vì nước hồi sinh là lợi thế duy nhất của cả bọn. Kẻ địch rất nguy hiểm và hiếu chiến. Nếu biết được bí mật thì hôm sau sẽ kéo quân đến ngay. Senku cảnh báo nếu lộ công thức thì nhóm của Dr. Seno sẽ lập tức điều chế được từ tài nguyên có sẵn. Ngược lại, nếu họ chiếm được nhà máy và ruộng ngô của hắn thì sẽ xây được thành phố ngô, sẽ có đủ nước hồi sinh cho hàng tỷ người. Suika trên đài quan sát thấy có máy bay tới. Tất cả lo lắng chạy lên bong tàu, nhưng lần này nó chỉ do thám con tàu và bay đi mất. Ukyo thấy vị trí của tàu Perseus đã bị lộ. Theo Tsukasa thì lần này chúng chỉ trinh sát, chắc sẽ không tấn công tầm thấp như lần trước. Ginro sợ hãi vì giáo và cung tên không thể đánh lại máy bay. Senku nói chill đi vì họ cũng có một chiếc máy bay. Chính là cái mà Senku với Ryusui đã lấy về hôm bữa. Ukyo thấy phe ta làm gì có đường bay như bên phe địch, nhưng Senku tự tin không có thì tự chế ra thôi. Cả đám há hốc mồm khi thấy Senku trời lớn. Cậu sẽ làm một cái tàu sân bay bằng cách độ lại con tàu. Đây là dự án siêu cải tạo tàu Perseus. Cả bọn chưa bao giờ đỡ nổi mấy cái ý tưởng táo bạo của Senku. Magma thần thái nói Yo hãy cùng sắp xếp lại tình hình chiến sự. Gồng chưa tới 5 giây thì đứt gánh. Magma dụ chỉ cần có súng của Yo là đủ. Nếu thành công thì sẽ được tôn thờ như người hùng. Cả đám liền đi kiếm mối với Dr. Seno, nhưng đã bị Nikki dần trong một trận. Ai đời dám lấy súng ngắn đối với súng máy. Magma cãi cùn là họ cũng có súng. Senku nói trừ khi kẻ địch chịu lót dép, đợi cả đám xây xong nhà máy thuốc súng. Còn bây giờ thì hỏa lực của mình thua địch tới tận 10 tỷ lần. Tsukasa đi tới nói mọi người họp bàn chiến sự. Cùng một câu như Magma, nhưng Minami thấy có trọng lượng hơn hẳn. Họa sĩ vẽ một tấm bản đồ hoành tráng. Matsukaze hỏi Tsukasa đây là họp quân sự phải không? Theo Tsukasa thì cần làm rõ vị trí giữa ta và địch. Dựa vào hướng tín hiệu và thời gian sóng được kết nối với nhóm của Chrome, Ukyo đã đoán được vị trí căn cứ của địch. Vị trí của tàu Perseus đã bị lộ. Ginro nói cả bọn hãy chuẩn lẹ. Ukyo nhắc là địch có máy bay nên có chạy cũng vô ích. Giờ mà ra biển là biết đường. Hyoga nói nếu mình là Dr. Seno thì sẽ làm một con thuyền hải tặc. Chênh lệch về hỏa lực giữa hai bên là đã quá rõ, nên phe địch chỉ cần một chiếc thuyền nhỏ để nhanh chóng chiếm tàu. Như vậy tàu lớn sẽ không thoát được. Tsukasa thấy cái này chuẩn phong cách của hải tặc thời cận đại. Hyoga nói kẻ địch đã nắm rõ vị trí của tàu. Dù họ có mạnh cận chiến thì cũng bị đè bẹp từ trên không. Tsukasa thấy nếu gặp bất lợi về không chiến thì chả có cửa thắng. Ryusui tuyên bố phải dùng máy bay để đối đầu với phe địch. Để làm được điều này thì Senku cần mọi người chung tay tạo ra tàu sân bay Perseus. Họ lập tức triển khai dự án độ tàu thành máy bay.
Minami ngạc nhiên vì lần đầu thấy sân băng trên bong tàu. Ryusui nói với máy bay siêu nhẹ thì khoảng cách cất cánh là 20 mét. Senku cho biết khi muốn hạ cánh thì dùng dây để giảm tốc độ là được. Nói đến sự ngon nghẻ của con hàng mới này thì Senku và Ryusui liền biến thái ra mặt. Ryusui thắc mắc ai sẽ cầm lái đây. Senku nói thích thì cải tạo máy bay luôn, vậy nhanh hơn nhiều so với xây từ đầu. Để máy bay chạy trên đường băng gỗ thì phải thay thành lốp xe che đan. Công việc này sẽ do Yuzuriha đảm nhiệm. Ông Kaseki hỏi phải mang tre từ Nhật qua Mỹ luôn sao? Theo Senku thì tre là lợi thế lớn của họ, vì ở Mỹ không có tre. Ryusui nói phe địch dùng ván sợi thủy tinh thay cho bánh xe. Senku cho biết không chỉ ở đường băng mà ván trượt còn giúp máy bay có thể hạ cánh gấp ở mọi nơi. Ryusui thừa nhận phe địch thông minh thật, dù thiếu nguyên liệu mà vẫn tạo ra được đồ xịn. Ryusui thấy gã Dr. Seno rất xảo quyệt. Vì từng là phi công nên Ryusui nhìn cách cái máy bay đó di chuyển là hiểu ngay. Nó như muốn nói bọn mày bít cửa rồi và muốn giam cả tàu ở lại chỗ này. Ryusui tin rằng trực giác thủy thủ của cậu luôn đúng. Dr. Seno nói với Gen là đã gửi máy bay trinh sát để làm nhụt chí nhóm Senku. Maya hỏi là tính săn đuổi bằng máy bay rồi khuất phục bằng sức mạnh à? Dr. Seno nói tụi nhóc này thông minh nên sẽ rất cảnh giác. Thấy có máy bay thì sẽ không dám chạy. Hắn muốn triển khai một kế hoạch thông minh và tinh tế là ám sát Dr. Taiju. Theo như Gen thì bên kia chỉ có một đứa là nhà khoa học, chỉ cần tiễn mình nó về suối vàng là xong. Thiếu Dr. Taiju là chúng sẽ như rắn mất đầu. Gen giả vờ hùa theo rồi hỏi tụi nó có làm được không. Dr. Seno khẳng định Stanley nói được là được. Vụ này Gen thấy có lỗi với khứa Taiju quá. Phe địch vẫn chưa biết là đám Senku có bỏ rơi Gen hay không, nên có lẽ chúng sẽ tấn công chớp nhoáng. Senku thấy mình phải đáp lễ lại chúng, thế là team đột kích ra đời. Các thành viên gồm Tsukasa, Hyoga, Yukio và Suika. Nhiệm vụ của họ là đến căn cứ khoa học của địch và khống chế Dr. Seno. Theo suy luận của Gen, cả hai phe đều không thể thay đổi căn cứ hay chạy thoát khỏi sức mạnh của khoa học. Đây là cuộc đối đầu trực diện, bên nào chiếu tướng thủ lĩnh của đối thủ trước sẽ thắng. Một trận tấn công chớp nhoáng giữa hai vương quốc khoa học. Gen rất muốn liên lạc về cho đồng bọn, nhưng cậu vừa bị nghe lén, vừa bị giám sát nên chả làm gì được. Stanley đi cùng với một em tóc hồng, cô gái này là Luna. Cô hỏi là có tin được Gen không? Stanley nói có điên thì mới tin kẻ địch. Gen còn sống đến giờ là để moi thông tin thôi. Stanley khẳng định Gen 8 đến 9 phần là gián điệp. Nghe xong Luna toát hết cả mồ hôi hột. Cô giả vờ nói mình chỉ thử xem Stanley có mất cảnh giác hay không. Có hai thanh niên ở đâu xuất hiện. Anh đeo kính là Max, còn anh da đen là Carlos. Luna cằn nhằn vì cả hai đến muộn. Carlos và Max bắt đầu choảng nhau. Luna thấy vậy nên muốn cầm giúp vào bình nước. Stanley nói Luna không được mang đồ nặng vì sẽ để lại dấu hằn trên người. Điều này sẽ ảnh hưởng đến công việc sắp tới của cô. Trực giác thủy thủ của Ryusui thấy có âm không khí. Cậu biết rằng có điểm xấu đang đến. Stanley đã xác định được vị trí của tàu Perseus. Luna thấy hàng xóm cũng xịn phết, nhưng tất nhiên không thể sánh bằng cái lâu đài của Dr. Seno. Stanley lấy ra nhiệt kế và một cái chống gió. Đây là tác phẩm của người vợ đảm đang Seno. Hai thứ này dùng để đo nhiệt độ và độ ẩm. Khi nắm được yếu tố thời tiết và môi trường sẽ giúp Stanley kiểm soát tốt đường đạn. Luna không tin nổi Stanley có thể ngắm bắn từ khoảng cách xa như vậy. Hắn bắn tỉa bằng khẩu súng khoa học của Dr. Seno để hạ thủ lĩnh Taiju. Với cách này, chúng sẽ tránh được một trận đánh toàn diện, giết nhanh diệt gọn và giảm tối đa thiệt hại. Với Dr. Seno thì bắn tỉa là trận chiến khoa học tinh tế nhất. Lúc ở trên máy bay do thám, Stanley đã xác định được vị trí bắn tỉa tốt nhất. Luna thấy làm vậy có hơi ác, nhưng Stanley liếc một cái là cô rén ngang. Luna không hiểu bộ đầm kẻ sọc này là ý gì. Hai tên kia nói chắc đây là gu của Stanley, dù sao hắn cũng là trai thẳng. Xin nhắc lại, đây là shonen đánh đấm. Kẻ sọc trên bộ váy chính là thước đo của Stanley. Mỗi sọc là 5 inch, nhìn vào sẽ giúp hắn bắn tỉa chính xác. Chỉ có Luna là xấp xì tuổi với bọn Senku, nên Stanley nghĩ tụi kia sẽ ít cảnh giác với cô. Nhiệm vụ của Luna là làm mồi nhử và dụ Dr. Taiju lên bong tàu. Chỉ cần 3 giây là đủ để Stanley cho Taiju ăn kẹo đồng. Vừa đi, Luna vừa đọc câu thần chú 3700 năm. Cô làm việc có tâm đến mức tự chết đất lên mặt để hóa trang. Mấy hành động này đều bị Senku và Ryusui nhìn thấy. Stanley đoán bọn Senku vẫn ở lại là vì Gen. Hắn thấy đám này đúng là ngây thơ, nên chúng sẽ không bỏ mặc một cô gái đang cầu cứu. Vì chúng gửi gián điệp Gen đến trước, nên đây là cách Dr. Seno đáp lễ. Taiju là người đầu tiên tiếp cận Luna. Cô nói mình đã bỏ chạy khỏi vương quốc của Dr. Seno xấu xa. Ryusui thấy vụ này hơi căng. Dù muốn cứu người nhưng vẫn phải cảnh giác. Senku bước tới với bộ dạng soái ca. Cô nói Luna cứ yên tâm lên tàu. Nghe xong cô đỏ hết cả mặt.
cô được Kirisame bế đi như công chúa. Cả đám thộn mặt ra chả hiểu gì. Luna gửi tín hiệu xâm nhập thành công. Vì thâm nhập quá dễ dàng nên Carlos chắc kẻ địch đã dính trưởng mỹ nhân kế. Max nói xấu Stanley vì đã dí Luna vào hàng cọp. Họ phải đợi tới lúc Luna dụ Taiju lên bong tàu với một đống bình nước thì chắc phải đu cây thêm chục ngày. Ryusui tin chắc cô gái này cũng như Gen được cử tới chỗ họ làm gián điệp. Senku ra vẻ nguy hiểm nhưng là nguy hiểm thật. Cậu sẽ moi thông tin từ Luna rồi dùng mật ngữ để gửi cho nhóm đột kích Tsukasa. Thông tin chính là vũ khí mạnh nhất trong trận chiến khoa học. Đây sẽ là cuộc chiến giữa gián điệp với gián điệp, một cuộc thi biến hình của hai con trồn rảnh mãnh. Với bản chất thâm độc và lời lẽ sặc mùi xấu xa thì cả bọn đã hiểu được màn diễn sâu lúc nãy của Senku. Đội Tsukasa đã lên tới đỉnh núi nhưng vẫn chưa thấy chỗ nào giống căn cứ địch. Suika bảo vị trí nhóm Chrome còn mù mờ lắm. Ukyo thì nói cần thêm thông tin, còn Tsukasa thì muốn bí mật bắt luôn thủ lĩnh bên kia. Trên tàu, Minami đang bận rộn đọc bài diễn thuyết. Mọi người nghĩ sẽ tốt hơn nếu hai bên cùng nhau hồi sinh nhân loại, nhưng họ sẽ không đầu hàng hay quy phục kẻ địch. Nếu đối phương muốn đàm phán, Perseus luôn sẵn sàng. Ginro hỏi liệu kẻ địch có nghe thấy không. Homura nhắc đây là phát thanh radio. Minami nói cái này hên xui nhưng không thử sao biết. Dù cô cũng chưa rõ Dr. Seno là người thế nào. Luna bắt đầu vô việc và đi tìm thủ lĩnh khoa học, nhưng số lượng người ở đây đông hơn cô nghĩ. Từ lúc Luna lên tàu, Kirisame vẫn luôn giám sát cô. Luna suy luận rằng thủ lĩnh không hề tầm thường vì anh ta có thể dẫn dắt cả tổ đội và phục hồi nền khoa học có trình độ cao ở thời kỳ đồ đá. Chứng tỏ đây là một người thông minh xuất chúng, lại còn hòa đồng, siêng năng nỗ lực. Nếu vậy thì chuẩn chống em rồi. Túm lại, Luna chỉ việc đi tìm người nào hợp gu mình là được. Người đầu tiên Luna tia được là ông Yo, nhưng cô biết không phải vì ông này quá cợt nhả. Tiếp đến là anh họa sĩ ông Kaseki, Magma, tìm đỏ mắt mà chả ưng ma nào. Luna nghĩ thủ lĩnh sẽ không lộ mặt khi có người lạ. Đột nhiên Yuzuriha gọi Taiju đi làm việc. Thấy Dr. Taiju thật giá thật khiến Luna khóc thét và lặng lẽ cất poster. Bước tiếp theo mới là khó nhất. Có thể Dr. Taiju chỉ làm việc trong phòng. Luna đang nghĩ cách để dụ cậu lên bong tàu thì Taiju đã tự chạy lên. Luna đang chuẩn bị ra ám hiệu cho Stanley thì Senku bỗng xuất hiện với hào quang nhân vật chính. Cả đám Senku sẽ khéo léo moi thông tin, nhưng không, thanh niên này nói Luna nôn hết ra mọi thứ về Dr. Seno ngay và luôn. Ryusui nói hãy để Francois đảm nhận phần tiếp đãi khách. Khi lôi kéo là phải đáp ứng được mọi thứ mà đối phương mong muốn. Vì chưa biết sở thích của Luna nên Ryusui nói hãy làm một món mà tinh hoa hội tụ mọi người rất yêu. Đó chính là kem. Đến Senku cũng bất ngờ vì nghiên cứu về ham muốn là chuyên môn của Ryusui. Nguyên liệu đơn giản như sữa và đường, dùng bột sắn dây thay cho gelatin giúp kem có kết cấu mịn hơn. Cuối cùng là tính chất vani. Vì cây vani không mọc ở Mỹ nên Senku sẽ điều chế bằng khoa học. Yuzuriha nhớ lại hồi Valentine cũng đã làm cái này. Senku quấn đồng quanh ống nghiệm có cái lõi sắt ở trong rồi bật điện cao thế di động lên. Luna ở ngoài rình xem cả bọn đang làm gì. Minami bịt mũi vì mùi của nó giống hổ bơi, còn Ryusui thấy giống mùi máy photocopy. Senku nói đây là khí ozone. Minami bất ổn vì thấy Senku dắt hơi bị xa. Senku lấy chiết xuất từ lá nguyệt quế và đun với natri hydroxit, rồi truyền khí ozone vào một cái bình là có vani. Francois làm đông kem theo một cách thủ công, để kem trong chậu đựng muối và đá lạnh, rồi đánh đều đến khi nó nguội. Thêm muối vào đá thì sẽ được độ lạnh âm 10 độ. Luna thấy Dr. Taiju đang ở trên bong tàu. Cô chưa kịp manh động thì đã bị Nikki chặn lại. Nikki dẫn Luna lên quầy bar và cô được Senku mời một chiếc kem ốc quế. Luna thấy nó ngon phát khóc. Cả tàu đều mê món kem ngon xoắn lưỡi này. Luna tự hỏi sao có thể dùng điện ra làm vani. Senku nói không có thì tìm cách tạo ra thôi. Đây chính là sự kiên trì suốt 2 triệu năm của con người khi chạm đến các phân tử và tạo ra những thứ không tồn tại trên đời. Đó chính là vẻ đẹp của khoa học. Nghe xong, tự nhiên Luna thấy rung động. Cô nói Senku cũng giỏi đó. Theo kiểu của Dr. Seno thì là tinh tế. Senku quay ngoắt khi nghe cái tên này. Câu hỏi hắn có phải là cựu khoa học gia của NASA không? Luna không ngờ Senku lại biết chuyện này. Ryusui hỏi đó là ai thì được Senku tiết lộ một tin chấn động. Dr. Seno là người đã dạy cậu làm ra chiếc tên lửa đầu tiên, là sư phụ khoa học của Senku. Khi Senku 10 tuổi, cậu đã chế tạo ra tên lửa với sự trợ giúp của Taiju. Hai đứa ra bờ sông làm thử nghiệm, vừa nhấn nút thì nó nổ cái đùng. Senku về nhà miệt mài tìm hiểu. Cậu muốn biết mình đã sai ở đâu, còn Taiju dù có đọc sách cũng chả hiểu gì. Cậu thấy Senku đang nghiên cứu tên lửa trên máy tính và thấy wow khi Senku hiểu được tiếng Anh.
Lúc này Senku chỉ ở mức độ vỡ lòng, nhưng dù ở trình thấp nhất thì Taiju vẫn bó tay. Đa số luận án đều bằng tiếng Anh nên Senku phải dùng từ điển. Nhiều đây thì không đủ đô. Senku muốn trao đổi thông tin với các đồng chí cho lẹ. Taiju thấy khứa bạn đang gửi thư cho toàn thế giới, nhưng Senku nói mấy này cũng giống spam thôi. Tại trung tâm vũ trụ Johnson của NASA, các nhà khoa học nhận được thư từ của một cậu bé tiểu học. Nội dung thư là tại sao vũ trụ màu đen mà bầu trời lại là màu xanh. Họ thấy bức thư này rất là dễ thương. Câu hỏi vô tri như vậy chắc chắn không phải là ông cháu Senku. Lá thư tiếp theo đến từ Nhật Bản. Nó là của một học sinh. Họ nói chắc là cậu đã rất cố gắng để viết thư bằng tiếng Anh. Vừa mở ra thì cả phòng toát lên mồ hôi hột. Trong thư Senku kể rằng cậu bắt đầu nghiên cứu tên lửa từ việc cải tạo bộ tăng áp của ô tô. Có một đống vấn đề không thể giải quyết được nếu chỉ đọc mỗi luận án. Cậu đã dùng máy tính mô phỏng lại cấu trúc, nhưng cái đồ cùi bắp này thì chắc phải 10 tỷ năm mới xong. Senku đã vào trường của bố rồi lén cài VPN vào máy chủ. Đọc tới đâu, sộc ọc tới đó. Họ còn thấy hơi giống tội phạm nữa. Các nhà khoa học nghĩ học sinh cấp 1 không thể viết cái thứ quái vật này. Đây chắc là trò đùa của người lớn. Họ không muốn dính dáng tới cái email sặc mùi nguy hiểm này. Nhưng có một nhà khoa học đã chú ý đến thư của Senku. Đó là Dr. Seno, năm 20 tuổi. Ít lâu sau, Senku nhận được thư phản hồi từ NASA. Dr. Seno nói Senku cần mua một cái vòi bằng hợp kim niobium. Các vấn đề của Senku có vẻ do sai lệch dữ liệu. Thiết bị đó của cậu không đủ tốt. Dr. Seno khuyên Senku nên có một cái máy cảm biến nhiệt với nhiệt kế điện trở bằng bạch kim rhodium. Cuối bức thư, người gửi ký tên Dr. Seno từ NASA. Phía trên là một dòng nhắn gửi: khoa học là sự tinh tế. Đọc thư xong, mắt Senku lấp la lấp lánh. Taiju nói không biết cửa hàng 100 yên có bán cái này không. Senku lên mạng tìm thử. Vừa thấy giá 500.000 yên thì hai đứa nhỏ phun mì như pháo hoa. Sau đó Senku bay đến Mỹ. Thấy con trai đến nên Byakuya rất vui và nghĩ chắc nó nhớ mình lắm. Nhưng thằng nhói chỉ muốn khều cái thẻ của ông già. Byakuya đưa cho con trai tấm thẻ ma thuật. Vừa cầm trên tay là Senku khoái ra mặt. Các phi hành gia ở Mỹ được phát thẻ này trong quá trình luyện tập. Họ dùng nó để mua miễn phí mọi món đồ liên quan đến khoa học. Byakuya tự hỏi sao thằng con mình biết vụ này. Senku đã tra thử Google, ai ngờ nó lại có thật. Có thẻ đen trong tay là Senku bay ngay về Nhật. Ông già nói mấy câu bùng đùa nhưng hạt nhải quá nên Senku chả hiểu gì. Senku đã mua được cái máy 500.000 yên kia. Taiju há hốc mồm khi thấy đống đồ chơi hàng tuyển của thằng bạn. Senku nói dù không có mấy món này thì cậu vẫn sẽ tìm ra cách. Nhưng giờ đã có điều kiện thì phải tận dụng hết mức. Với những công cụ này cùng sự hướng dẫn online của Dr. Seno, Senku tiếp tục chế tạo và thử nghiệm. Senku nói không phải họ đứng dưới chân 2 triệu năm lịch sử của nhân loại, mà là đứng trên vai của những người tiền nhiệm. Dr. Seno cũng đang phát triển dự án helium của mình. Dr. Seno nhận được email của Senku. Cậu kể sau 1 phút đánh lửa mà vẫn không bị nổ, nên cậu sẽ thử làm thí nghiệm phóng với cái này. Senku thí nghiệm thử một chiếc xe đồ chơi. Nó mất kiểm soát rồi bay thẳng lên và nổ tung. Dự án helium của Dr. Seno đã bị từ chối. Trong lúc đó, Senku vẫn miệt mài nghiên cứu tên lửa. Taiju nói nếu mục đích của Senku là chế tạo tên lửa, vậy sao không nhờ Dr. Seno dạy mỗi phần đó thôi? Senku cho rằng nếu trong khoa học mà biết ta cần gì thì đã không phải vất vả đến thế. Cậu vẫn chỉ là ếch ngồi đáy giếng. Senku nói khoa học chính là... Đang nói thì có tin nhắn từ Dr. Seno, trong đó ghi khoa học là sức mạnh. Câu nói này khiến Senku bừng sáng cả hai mắt. Dr. Seno nói tên lửa của Senku và tên lửa đạn đạo về cơ bản là giống nhau. Đối với hắn chỉ cần có khoa học thì những người thông minh có thể thống trị và dẫn lối cho đám dân đen. Hắn nói khoa học thực sự là một sức mạnh tinh tế. Nhưng Senku không hứng thú với chuyện đó. Cậu chỉ muốn khám phá được bí mật của thế giới và vũ trụ. Senku muốn biết tất cả toàn bộ 10 tỷ % của vũ trụ này. Dr. Seno nói nếu rơi vào thế giới đồ đá, hắn sẽ tạo ra vũ khí từ con số 0 và trở thành nhà độc tài. Mọi người cho rằng có thể còn nhà khoa học khác ngoài Dr. Seno. Byakuya khẳng định dù trong hoàn cảnh nào thì 10 tỷ % nhân loại cũng sẽ xuất hiện những người như vậy. Những người muốn tìm đến tận cùng cách mà thế giới vận hành, giống như con trai của ông. Dr. Seno nói nếu vậy thì hắn sẽ quyết đấu với thanh niên đó để xem trong một thế giới đồ đá nguyên thủy, ai sẽ vươn đến đỉnh cao của khoa học. Senku đọc hướng dẫn của Dr. Seno, có biết được ngay cả tên lửa nhà làm cũng có thể đem theo các loại vũ khí sinh học như vi khuẩn hay virus. Senku thấy dù đó là gì thì cậu cũng phải tìm hiểu. Nên Senku đã làm một chuyến tới châu Phi. Cậu đã đi khắp thế giới để gặp gỡ các nhà khoa học. Byakuya khoe con trai mình sắp đến. Đồng nghiệp nói rằng hai bố con thân nhau thật. Nhưng cổ đâu có biết thằng nhỏ tới vì nó đã quẹt sạch thẻ.
Byakuya nói ông sẽ gặp cậu bên ngoài và cho biết con trai mình tên Senku. Dr. Seno nhận ra cái tên này. Bên ngoài, Senku đang ngắm một cỗ máy. Dr. Seno bước đến và đứng bên cạnh cậu. Dù không ai nói gì nhưng họ vẫn hiểu được nhau. Khi Byakuya chạy tới thì Dr. Seno đã đi mất. Sau đó, Senku lên máy bay và trở về Nhật. Một vật thể lạ xâm nhập vào trái đất. Vào đêm trước thảm họa đã xuất hiện những con chim én bị hóa đá. Dr. Seno nói lượng bài đăng theo khu vực trên mạng khớp với tỷ lệ phân bố của chim én ngoài đời. Chắc chắn rằng chim én thật đã bị hóa đá. Dr. Seno được khen là có cách điều tra thú vị. Khoa học gia kia nói với những người mù công nghệ như ông thì chịu. Khoa học của lớp trẻ thật tuyệt vời. Nhưng Dr. Seno nói chủ nhân của phân tích này là một học sinh cấp 3 ở Nhật. Đó chính là Senku. Sau khi tìm thấy một con én hóa đá, họ lập tức đưa nó đến Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh ở Mỹ. Kiểm tra xong thì họ chắc chắn đây là đồ thật chứ không phải sản phẩm điêu khắc. Độ cứng thay đổi rõ từ trong ra ngoài, phần càng nhỏ thì càng cứng. Phân tích bằng tia X cho thấy bên trong chủ yếu là sắt, một ít vàng, thêm carbon và brom. Phần còn lại gần như không phản ứng với thuốc thử, chỉ giải phóng chút ion khi tiếp xúc với axit nitric. Đây là hiện tượng độc lạ cấp độ vũ trụ nên họ phải cầu cứu Dr. Seno. Bên Nhật, Senku cũng đang tìm hiểu chuyện này. Con én đá chìm xuống nước nhưng lại nhẹ hơn đá rất nhiều. Senku đoán nó giống đá bọt, xốp và đầy lỗ nên quyết định thử nghiệm. Tại trường, cậu làm xăng từ nắp chai nhựa. Bình thường phải dùng zeolite có lỗ nhỏ li ti, nhưng lần này Senku lấy cánh con én hóa đá để thay thế. Taiju đột ngột xông vào, tuyên bố sẽ tỏ tình crush 5 năm Yuzuriha. Senku quăng cục bơ rồi chúi mũi vào đồng thí nghiệm. Ở bên kia bán cầu, đang là ngày hội công nghệ DARPA tại cơ quan nghiên cứu quốc phòng. Stanley cầu nhau gọi cả đội đặc nhiệm thì đúng là trò mèo. Gã đeo kính nói nơi này toàn là các tinh anh Mỹ, cứ như đội Marvel tụ hợp. Dr. Seno xuất hiện với con én đá. Hắn nói có thể đây là vũ khí bí ẩn của khủng bố hoặc từ nước khác. Hắn thản nhiên nói ra thông tin mật ở nơi đông người, vì sau cuộc họp chuyên gia ngày mai thì thiên hạ biết thôi. Dr. Seno bắt đầu lải nhải về khoa học. Stanley nói nhảy tới kết luận luôn đi. Dr. Seno đưa ra bảng tín hiệu điện từ vòng đầu con én. Dù rất yếu nhưng vẫn còn sóng não. Theo hắn, khoa học là sự tinh tế và con én này vẫn đang sống, dù các cá thể khác đã dần mất đi ý thức theo thời gian. Stanley hỏi nếu bị thứ vũ khí đó tấn công thì phải dựa vào ý chí để cược một lần tỉnh dậy duy nhất à? Cách đó không xa, Luna đang được Carlos tặng nhẫn. Ánh sáng bỗng xuất hiện. Stanley nói tất cả màu núp hoặc lấy gì đó che chắn đi, miễn còn giữ được ý thức thì sẽ có cơ hội sống sót. Max và Carlos che chở cho Luna. Carlos đã nuốt chiếc nhẫn vào bụng để không làm mất nó. Luna làm theo lời của Stanley. Dù bị hóa đá nhưng cô vẫn cố giữ tỉnh táo. Đến đây thì tôi nể nhất là Luna. Đây là câu thần chú mà cô sẽ dùng trong 3.700 năm tới. Luna nghĩ mình thật ngầu, cô phải sống để hốt được trai đẹp. Carlos và Max luôn tâm niệm phải bảo vệ Luna nên họ đã giữ được ý thức. Là lính bắn tỉa thì giữ tỉnh táo và bất động trong vài chục giờ là sở trường của Stanley. Sau hàng ngàn năm, tại vườn quốc gia Pinnacles, nơi nhiều hang động dầu nitơ và axit nitric, dù Dr. Seno không chắc thử nghiệm này tốt hay không, nhưng mà vẫn đỡ hơn là làm tượng đá. Bên phía Senku cũng đang đếm từng giây. Cậu tin rằng nếu không mất ý thức thì sẽ có cơ hội tỉnh lại. Dr. Seno nghĩ mục tiêu đầu tiên sau khi tỉnh lại là ngô răng ngựa vàng. Đây là thứ có thể làm thức ăn chăn nuôi và nhiên liệu cồn. Ở bờ Tây chỉ có một nơi có thể lai giống được ngô, và nếu may mắn, hạt giống vẫn còn nguyên dưới lòng đất. Dr. Seno cho rằng nếu còn có nhà khoa học khác, chắc chắn họ cũng sẽ hướng về nơi đó. Senku nghĩ đây không phải là tình cờ hay định mệnh, mà là điều tất yếu, một thứ gọi là khả năng tái tạo nòi giống. Cả hai nhận ra đây chính là khoa học. Dr. Seno dã đông đầu tiên, hắn đi thám thính xung quanh và phát hiện nước Mỹ giờ trông như rừng Amazon. Trên mặt hắn vẫn còn dấu vết của lớp đá. Dr. Seno vào hang để kiếm axit nitric. Một lúc sau Stanley tỉnh lại. Hắn hỏi đã bao lâu rồi. Seno nói chắc cũng vài nghìn năm, vì không còn một tòa nhà nào nữa do bê tông đã bị phong hóa. Dr. Seno định lải nhải về khoa học thì bị Stanley bịt mỏ. Hắn định hút thuốc thì thấy mình đang nguy. Dr. Seno nói tới quần áo còn mục nát thì bói đâu ra thuốc. Nhân cơ hội này thì cai luôn đi. Stanley suy được dây rồi hắn bứt lá cây để hít hơi. Dần dần nhóm Seno hồi sinh thêm được vài người. Một anh da đen tức tối vì tim chẳng còn ai, dù đã được dặn là phải cố giữ ý thức. Seno giải thích ai còn ý chí thì sẽ tỉnh lại theo thời gian. Maya đoán mấy người ở hội trường chắc cũng sẽ ổn vì đều nghe Stanley chỉ đạo lúc đó. Một người khác phản bác, người thường không trụ nổi đâu, mấy ai luyện được như lính.
Dr. Seno nhớ lại lời Byakuya nói, dù trong hoàn cảnh nào thì 10 tỷ %, nhân loại cũng sẽ xuất hiện những người như vậy. Những người muốn tìm đến tận cùng cái cách mà thế giới vận hành. Hắn nói đây sẽ là một trận chiến tinh tế, thì xem ai có thể đẩy nhanh khoa học để làm bá chủ thời đồ đá. Dr. Seno bắt đầu xây dựng đế chế của hắn. Stanley thấy cái lọ nhỏ này thật thú vị vì nó có thể hồi phục được người hóa đá. Dr. Seno nói đây là axit nitric loãng. Hắn định nói thêm thì lại bị Stanley cắt ngang. Stanley nói hiểu rồi, chỉ cần đám này tỉnh dậy và nghe lời là được chứ gì. Carlos vừa tỉnh là lo cho tiểu thư, cậu phun ra chiếc nhẫn mình đã nuốt. Nó gần như đã giữ được hình dạng. Stanley thấy việc này giống như cất đồ trong hộp thời gian ngàn năm. Dr. Seno cầm lấy cái nhẫn và nói đây là bạch kim. Hắn cảm thấy thật tuyệt vời và tinh tế. Hắn ví dụ ở thời đập đá này, nếu một tên vô địch thức tỉnh, hắn sẽ nắm trong tay cả thế giới. Nhưng chỉ với một mảnh bạc, họ có thể tạo ra một lượng lớn axit nitric và rất nhiều thuốc súng. Đầu tiên phải giã đông tập thể để có nhân lực. Tiếp theo là tìm ngô răng và ngựa vàng, xây căn cứ để sản xuất. Rồi luyện kim loại, chế tạo máy móc và súng ống. Thấy Dr. Seno vụ này thật tinh tế vì chúng có thể tiến lên bằng khoa học. Stanley kiếm được hàng ở khu có cây thuốc lá mọc tự nhiên. Trời cho thì nhận thôi, hắn xem đó như phần thưởng và bắt đầu cuốn thuốc từ lá cây. Dr. Seno thấy kết hợp sức mạnh khoa học của hắn với tài thiện xạ của Stanley sẽ dư sức thao túng thế giới. Trước sự hào hứng của bạn nối khố, Stanley chỉ rồi tận hưởng điếu thuốc của thời đại mới. Sau khi nghe Senku kể thì Ryusui thấy cặp thầy trò đã thức tỉnh cùng lúc. Cả hai đều dùng axit nitric, nhưng một bên để cứu người, bên kia lại dùng làm vũ khí. Luna thấy Senku có vẻ quen biết Seno và quyết định tiếp cận cậu. Taiju bị sốc khi biết lão thầy online năm xưa lại là chùm phe địch. Luna thấy mình lại vớ bở nữa rồi vì Dr. Taiju đang đứng ở bong tàu. Cô chỉ cần ra dấu để Stanley bắn Taiju là họ sẽ thắng. Dù nghĩ vậy nhưng Luna vẫn run bần bật. Senku nói đây là thông tin rất quý giá khai thác được từ Luna. Nếu kẻ địch là Dr. Seno thì Medusa có thể trở thành quân bài của họ. Vì Dr. Seno biết rõ sức mạnh của vũ khí khoa học và định dùng nó để cai trị thế giới mới, nên hắn sẽ không bỏ qua thứ đỉnh chóp như Medusa. Ryusui hiểu ra vấn đề vì kẻ địch là nhà khoa học tài năng nên Medusa có thể trở thành quân bài đe dọa tối thượng. Trong lúc đó, Luna đang đấu tranh tâm lý, chỉ hay không chỉ. Luna nhớ đến lúc Taiju hỏi han mình. Luna dao động khi nghĩ đến cảnh Taiju vì cô mà bị bắn. Sau bao quyết tâm thì Luna cũng di chuyển được ngón tay và cho thẳng 2 ngón vào lỗ mũi. Luna choáng vì sự thiểu năng này, thôi thì ít nhất cũng phải truyền được tin. Luna nói với đồng bọn là có thể Dr. Seno biết Senku. Màn truyền tin của Luna đã bị Ryusui thấy hết từ phía sau. Dù không hiểu gì, nhưng hai tên biết đây là tin quan trọng nên đã báo ngay cho Dr. Seno. Hắn khá bất ngờ khi nghe đến cái tên Senku. Minami thấy máy phát thanh rất lạ. Senku nhận ra nó đã bị nhiễu sóng, nghĩa là có kẻ nào đó đang cố truyền tin. Cậu thấy mấy cái này không đơn giản, muốn giải được thì phải có máy phân tích âm tần. Ryusui nhận ra mật mã này đến ngay sau khi Luna ú ớ gì đó, nên chắc chắn có kẻ địch ở gần đây. Dr. Seno nói Stanley khoan bắn vì Taiju chỉ là thế thân. Senku mới chính là thủ lĩnh, nhưng Stanley lại không biết mặt của Senku. Dr. Seno cho Stanley nghe giọng của Senku, nhưng chỗ này quá xa tàu. Thay vì đơn giản nói Stanley cứ tìm thằng nào tóc hình lửa highlight và đeo len đỏ, thì Dr. Seno phô diễn một skill rất bá, biết được giao diện qua giọng nói. Hắn phân tích chiều cao của âm thanh và chiều dài của thanh quản, rồi chia cho tỷ lệ trung bình của cơ thể. Chốt lại, Senku 19 tuổi, cao khoảng 1m7 đến 1m73. Với Stanley thì vậy là đủ. Hắn dùng Luna làm mốc để đoán chiều cao. Stanley nhắm được 3 mục tiêu. Ryusui phát hiện bắn tỉa và nói tất cả núp mau. Luna theo phản xạ nhìn về phía Stanley. Hắn nghĩ nếu Senku là thiên tài thì cậu sẽ nhìn hướng mắt Luna mà biết hắn đang ở đâu. Senku chạy lên quầy bar vì đó là nơi tốt nhất để tránh đạn. Nhưng chính vì thế mà Stanley xác định được chỗ của Senku. Hắn xác nhận lần cuối là có bóp cỏ không. Dr. Seno nhớ lại lời nói hợp tác của Senku năm xưa, nhưng hắn là độc tài nên cái tương lai ấy sẽ không bao giờ đến. Senku lục được một túi bột, cậu không biết là bột gì nhưng cứ pha với nước. Viên đạn của Stanley bay tới, túi bột này là dung dịch trường lực, thứ lỏng khi di chuyển chậm nhưng cứng lại khi bị va đập mạnh. Senku chưa test bao giờ, chỉ biết nó có thể dùng làm giáp chống đạn. Viên đạn xuyên thủng cái túi, làm cho chất lỏng màu trắng trộn lẫn với máu của Senku bắn tùm lum. Ryusui giữ bình tĩnh cho cả nhóm, nhắc mọi người là đạn nhanh hơn âm thanh. Taiju chạy lên chỗ Senku thì thấy cậu bê bết máu. Max và Carlos lo lắng cho Luna. Stanley nói muốn cứu Luna hay không thì tùy, đó không phải việc của hắn. Ginro khóc như mưa vì nghĩ Senku đã bắn muối. Ryusui nói kẻ địch đang tự mãn vì nghĩ đã hạ được đầu não phe mình. Đây chính là thời cơ để phản công trước khi chúng kịp ra tay lần nữa.
Yo đồng ý nhưng nhấn mạnh giờ không phải lúc để cãi nhau. Ginro đòi làm tang lễ đàng hoàng cho Senku. Francois lúc này đang sơ cứu cho Senku và cô đọc được khẩu hình của cậu. Senku nói cậu vẫn ổn, viên đạn cũng không bị kẹt cơ thể. Matsukaze bịt miệng Ginro lại vì sợ phe địch nghe thấy. Ông Kaseki rưng ngưỡng mộ sự nhanh trí của Senku khi dùng túi bột làm giáp chống đạn. Senku nói nếu viên đạn nhắm vào đầu thì 10 tỷ % là toi rồi, nhưng kẻ địch cố tình bắn vào ngực, có thể vì nghĩ cậu là người duy nhất biết công thức nước hồi sinh nên muốn để lại vài phút chăn chối cuối cùng. Senku kết luận điều đó bằng một câu tiếng Anh. Luna xúc động vì giữa hiểm cảnh mà Senku vẫn suy nghĩ được như vậy. Sau đó Senku ngất đi. Francois cố gắng cầm máu nhưng bị thương nặng thế này thì phải có bác sĩ mới cứu nổi. Dù Luna chỉ nhớ sương nhưng cô vẫn muốn thử. Cô bóp vào bắp tay Senku để kiểm tra mạch. Bóp nhẹ mà mạch biến mất là tụt huyết áp, bóp mạnh mới biến mất thì là tăng huyết áp. Luna nhận ra Senku đang bị tụt huyết áp. Thấy vậy Ryusui hỏi có phải Luna là bác sĩ, nhưng Luna chỉ là một sinh viên y khoa. Luna vào được trường là nhờ bố ngoại giao. Cô không muốn bị gắn mác con ông cháu cha nên đã cố chăm chỉ. Dù vậy học vẫn không vô, càng ngày càng tụt lại. Taiju cầu xin Luna cứu Senku vì giờ ngoài cô ra không còn ai có thể. Nhóm Chrome vẫn đang trinh sát bên ngoài căn cứ của Dr. Seno. Cậu thấy dù tấn công từ hướng nào cũng bị lộ. Kohaku nói nếu là cung tên thì còn may, chứ gặp súng máy là tiêu. Chrome kết luận là vụ này cực kỳ căng vì địch cũng là dân khoa học. Đúng lúc ấy Kohaku cảm giác có người phía sau, quay lại thì ra là đồng đội. Nhóm của Tsukasa đã đến nơi nhờ mấy bông hoa mà Gen để lại. Tsukasa muốn vượt ruộng ngô lúc nửa đêm để đột kích, nhưng rộng vậy thì khó quá. Hyoga đề xuất đi qua hồ cho gần, nhưng ở đó quá ít chỗ nấp. Dù mạnh về cận chiến thì cũng phải vào được rồi mới tính tiếp. Ukyo nói xâm nhập vô xong còn phải bắt sống Dr. Seno. Tóm lại là độ khó level max. Nghe xong Tsukasa và Hyoga chốt luôn đào hầm thôi. Kế hoạch là đào hầm vào thẳng căn cứ và chuồn ra bằng đường đó. Chrome thấy kèo này khó, Suika lo lắng không biết có làm nổi không. Hyoga nói sẽ nhờ Senku chế ra máy để đào. Đúng lúc đó tàu Perseus gọi đến. Ryusui gửi một loạt mấy con số kỳ lạ. Kohaku nghĩ Ryusui lại đùa. Ukyo nói đây là mã Uesugi, kiểu mã chỉ người Nhật mới biết. Dựa trên bảng Iroha, Dr. Seno rủi ro đến mấy chắc cũng không giải nổi. Cái mã này dù thô sơ nhưng vẫn hiệu quả, chỉ bất tiện ở chỗ nếu là tin nhắn dài thì phải tham chiếu chéo liên tục. Cả nhóm hết tái mặt khi biết Senku bị bắn tỉa, rồi lại thở phào khi biết cậu còn sống. Dù không nhờ được Senku làm máy, họ vẫn quyết tâm đào hầm. Rồi tin nhắn thứ hai từ Senku gửi đến chỉ có 3 chữ Chrome. Chrome nhớ lại hành trình cùng Senku, những lần học hỏi mày mò. Senku đã rằng khoa học sẽ luôn có người kế thừa. Cậu hiểu mình phải đứng lên thay Senku. Dù cậu từng là đứa gọi lửa đổi màu là phép thuật, nhưng Senku luôn xem Chrome là một nhà khoa học. Cả nhóm lên kế hoạch chế máy đào, dự kiến cần 2 tuần để hoàn thành. Trên tàu, nhóm Ryusui họp chiến lược. Ryusui cho rằng địch đã khử được Senku và sắp tới sẽ ép họ đầu hàng. Nikki cảnh báo kẻ địch có thể sắp kéo tới bằng tàu chiến. Ryusui nói quan trọng là khiến địch tin rằng đánh liều bây giờ quá nguy hiểm. Họ chỉ cần câu thời gian. Senku bảo hãy làm như Ryusui nói. Medusa thật được Ukyo bắn thẳng vào cổng căn cứ địch. Nico trấn an Ginro là nó hết pin rồi. Ryusui đoán Dr. Seno sẽ bị chấn động bởi công nghệ này, một con hàng vượt xa thế kỷ 21. Để vụ này hiệu quả hơn thì họ cần có người chém gió cho khét. Người duy nhất có thể lùa gà cũng là gián điệp đang ở chỗ địch, chính là bậc thầy tâm lý Gen. Đúng như dự đoán, Gen diễn cái nét sợ hãi ngay khi thấy Medusa. Cậu la lên đó là thiết bị hóa đá. Gen kể là họ tìm được một đống cái của nợ này ở đảo phía nam. Đây có thể là di tích của nền văn minh ngoại lai. May là chúng lỗi hết, nếu không thì cả đám đã hóa đá từ lâu. Gen nghĩ mình đã làm đúng những gì Senku muốn, dùng Medusa để dằn mặt kẻ địch, nếu không thì đi vứt nó vô đây làm gì. Anh da đen đi tới và nói Gen khỏi xạo, vì thông tin thủ lĩnh mà cậu đưa ra là giả. Gen diễn hùa theo là cậu cũng bị lừa, vì hai khứa đó là cặp bài trùng. Dr. Seno nhớ lại tấm hình Senku gửi và thấy cũng hợp lý. Dr. Seno ngắm nghía Medusa và khen cái này vượt xa công nghệ của thế giới cũ. Stanley hỏi về cách sử dụng của Medusa. Gen nói chỉ có đội chiến đấu mới biết, nhưng Gen tỏ ra nguy hiểm và nhấn mạnh rằng tia hóa đá đó không ai tránh được. Nếu tấn công tàu Perseus, có thể cả đám sẽ bị hóa đá sạch. Dù chưa xác minh được, Dr. Seno vẫn thấy đây là thứ đáng gờm. Dr. Seno và Stanley rời đi. Maya bất ngờ bứng Gen lên, vừa hát vừa bưng cậu đi theo. Bà này chắc là họ hàng với Chien, không chỉ hát lệch tông mà còn làm Gen muốn bùng nổ thính giác. Stanley hỏi đã làm xong thứ đó chưa? Với cái này thì chấp luôn tia hóa đá và có thể chiếm tàu Perseus trong nháy mắt. Dr. Seno dẫn bé trai Gen xuống hầm. Hắn nói tất cả phụ thuộc vào bàn tay vàng trong làng thợ máy của Dr. Brody. Hóa ra Dr. Brody là anh da đen lúc nãy chửi Gen.
Doctor chỉ cần 2 tuần là xong thứ này. Gen nhận ra Maya hát là để cậu không nghe thấy chúng bàn chuyện bí mật. Cậu hiểu ngay tụi này cũng đang chế máy khoa học cực mạnh, thứ mà nhóm Senku không thể ngờ tới, nhưng ít nhất cậu đã câu giờ thành công. Trong thời gian này, phe địch đã lên chỉnh rất nhiều. Chrome thấy trận combat này bị giới hạn về thời gian. Đây là cuộc đua công nghệ. Hai team sẽ thi xem ai nhanh tay hơn. Kohaku quan sát căn cứ địch qua ống nhòm tự chế. Cô hỏi nhìn kiểu này thì có gì khác biệt. Ukyo giải thích đó là kỹ thuật tam giác hóa, dùng toán để tính khoảng cách mà không cần lại gần. Chrome bốc hỏa sau khi làm toán. Kohaku nhớ lại lần cậu thua Senku vì không giành cửu chương. Dù giờ vẫn không giỏi mấy, nhưng Chrome vẫn làm xong bản thiết kế. Cả bọn thấy Chrome thật ngầu vì cậu có thể tính mấy thứ phức tạp. Trong lúc đó, nhóm của Francois đang chăm sóc cho Senku. Cuối cùng Chrome đã hoàn thành thiết kế máy đào đất mũi khoan động cơ quay. Cậu khẳng định thế kỷ 21 cũng chưa chắc có cái này, nhưng Ukyo nói đây là máy khoan. Kohaku và Tsukasa thấy với cái này họ có thể đào đường và xâm nhập vào căn cứ địch. Chrome tuyên bố hãy cùng nhau tấn công Dr. Seno với khoa học. Trong lúc căng như dây đàn, Hyoga chĩa giáo vào Chrome rồi tung chiêu vĩ chướng ngự lưu và quán lưu thường thuật. Nhìn Hyoga đào hầm hăng say, Chrome nói chiêu này rất hợp làm nông cày bừa. Hyoga thấy tuyệt kỹ của mình bị tổn thương. Kohaku thấy đây chính là nét đẹp lao động. Tsukasa nói cần phải có lưỡi dao drill của khoa học mới phá được lớp đá cứng ở phía trước. Ông Kaseki đã rèn xong lưỡi dao xoay vòng tuyệt đỉnh. Mozu với Matsukaze thấy cái này đem đi dẹt bụng địch là đẹp phải biết. Ginro thấy lạnh sống lưng, nói hai khứa bớt creepy dùm. Ông Kaseki không biết cái này để làm gì, nhưng cũng thấy rén vì nó toát ra sát khí ghê gớm. Chỉ có Minami nhận ra là cái này dùng để đào đất. Ryusui nói phải ship mũi khoan vào phòng thí nghiệm di động tới chỗ Chrome. Chrome vạch ra kế hoạch phản công với toàn bộ lực lượng. Nikki nhìn kế hoạch đào hầm mà muốn ngất. Cô thấy nên có nhiều người ở lại. Kinro nói nếu ở lại đông thì sẽ bị lộ. Ryusui xung phong ở lại vì sức một mình cậu gánh được cả 100 người. Trước khi đi, Taiju nhờ Luna và Yuzuriha chăm sóc cho Senku. Sau khi đấm thua vệ sĩ Max, tài xế Carlos đành bám đuôi Taiju. Chưa kịp đi theo thì Taiju đã tự chạy tới. Cậu nhiệt tình giới thiệu tên tuổi, xong nói Max với Carlos trinh sát giống nhóm Kohaku thật, nói rồi mới biết mình bị lố. Bằng cách vi diệu nào đó thì cả hai lại hiểu tiếng Nhật. Họ thấy Taiju đúng kiểu tên ngốc nhiệt tình. Cậu rủ hai ông lên xe tiện vì đi bộ theo cực lắm. Dù thấy lùng bùng lỗ tai nhưng Carlos vẫn ngoan ngoãn leo lên xe. Tự nhiên bị đưa vô thế hèn, Carlos khúm núm hỏi về Luna. Ryusui nói Luna là gián điệp, nhưng Taiju không bận tâm vì cô ấy đang chăm sóc cho Senku. Cậu chỉ cần biết vậy là đủ. Taiju nói Carlos yên tâm, bọn họ sẽ không bạc đãi Luna đâu. Carlos cũng cảm được sự chân thành, dù nghe không hiểu mấy. Minami hỏi mấy cô gái là Taiju có bằng lái xe không. Nikki nói Taiju đã tự ý nhảy vô ghế lái. Carlos muốn thăng thiên vì tài lái lụa của Taiju. Taiju nói mình trâu bỏ lắm nên Carlos cứ yên tâm. Nhưng anh xế thì vô cùng bất ổn. Carlos không thể đặt tính mạng vào tay tên dở hơi này. Taiju trầm trồ chiếc tay lái xịn của Carlos, còn anh xế thì ngày càng hoài nghi nhân sinh. Trong lúc đó, Kinro lo nếu lộ phòng thí nghiệm di động thì toang. Ryusui nói tai Yukio thính lắm, nhưng tới nơi thì thấy địch đã ngồi sẵn trên xe. Cả bọn trói Carlos lại. Taiju phản đối vì anh xế là người tốt. Hyoga nói là nếu thả ra thì Carlos sẽ chạy tót về pháo đài. Chrome cũng không muốn kế hoạch đào hầm bị phát hiện. Taiju đem đồ nghề tới, Chrome như mở cờ trong bụng, nói có đống này thì chắc chắn thành công. Carlos thấy sốc vì đám nhóc này toàn tuổi teen mà làm việc chuyên nghiệp. Chrome phá drone để lấy cánh quạt bơm không khí. Kohaku lo sẽ bị phát hiện, nhưng Ukyo nói bên Dr. Seno đang chạy nhà máy ầm ầm, không ai nghe thấy gì đâu. Carlos thấy ai nấy làm việc hăng hái, đặc biệt là Chrome tập trung đến phát sợ. Taiju gặp bức tường đá cứng như thép, với sức người thường thì không phá nổi. Carlos thầm nghĩ đám hốc này nên bỏ cuộc đi. Ai ngờ cả bọn đã dùng mũi khoan drill để đánh sập bức tường. Chrome tuyên bố họ sẽ tiếp tục đào đến khi chạm đích, từng bước một đi trên con đường nhuốm màu đất. Ryusui nói chiếm được dưới lòng đất mà để mất bầu trời thì cũng vô nghĩa. Chiến lược lần này sẽ là 3 mặt trận: đất, trời và biển, phải hoàn thành gấp tàu sân bay và máy bay. Ông Kaseki nói chỉ Senku mới biết cách sửa. Chẳng lúc đó Senku nằm nhưng không nghỉ. Cậu chỉ Francois công thức nấu ăn, chắc là công thức nấu ăn. Tóm lại là hãy bóc vỏ hạt thầu dầu rồi nhờ magma vắt lấy dầu, còn cúc cái gì thì hồi sau sẽ rõ. Yuzuriha nói Senku phải nghỉ ngơi. Francois xin lỗi Luna vì làm phiền bệnh nhân của cô. Francois nói Senku không bao giờ từ bỏ và cậu sẽ luôn chiến đấu. Luna sửng sốt khi nghe những lời này. Theo Francois thì việc truyền đạt đúng cách cũng là phương pháp điều trị. Senku chỉ Luna khám phổi bằng ống nghe. Cô thấy tiếng phổi trái yếu hơn và đoán là có máu đông. Senku nói cô hãy chọc kìm hút ra. Nghe xong cả đám sợ đứng hình.
Luna cầm kim mà tay run bần bật rồi gục xuống. Senku nói nếu sau khi hút mà phổi vẫn yếu thì phải chuyển máu. Cậu cần người có nhóm máu AB. Senku nói biết Luna là phe địch, nhưng giờ chỉ mình cô có thể cứu cậu. Luna lấy lại bình tĩnh. Cô nói muốn nhờ Senku một việc, nhưng đây là tự nguyện, không phải ép buộc gì cả. Senku nghĩ cô định bảo cả nhóm đầu hàng, nhưng không. Với nụ cười xinh đẹp, Luna nói nếu Senku khỏe lại thì hãy làm gấu của cô. Cái plot twist này khiến Senku không kịp đội mũ. Vừa chui ra khỏi hầm là căn cứ địch ở ngay trước mắt, nên Hyoga cần bản đồ bên trong. Taiju nhờ Carlos vẽ lại bản đồ. Anh xế bất lực trước sự vô tri của cậu. Ukyo nhận được mật mã. Carlos nhận ra giọng nói đó là của Luna. Mới chui ra khỏi hầm đã nghe thấy Carlos khóc có ré lên. Hóa ra Luna thông báo cô đã có bạn trai, chính là Senku nhà ta. Nghe vậy Taiju rất mừng vì thằng bạn thân đã thoát ế. Chrome chả hiểu gì, Kohaku bán tin bán nghi, thấy vụ này hơi mờ ám. Carlos tuyên bố dù có xuống địa ngục, cậu và Max sẽ luôn trung thành với tiểu thư Luna. Sau màn kết thông gia này, Carlos đã vẽ cho họ bản đồ căn cứ của Dr. Seno. Gen sẽ lo phần dẫn đường bên trong. Suika nhắc là chưa báo vụ này cho Gen. Chrome nói ai không biết mật ngữ Uesugi thì sẽ thấy nó chỉ là mớ số rối rắm. Nhưng Kohaku nói hãy tin vào Gen. Dù bị canh gác, nhưng Gen vẫn có thể truyền tin. Mật ngữ Uesugi là một thứ vừa đơn giản vừa thực tế. Gen nghĩ Dr. Seno không thể giải mã, nhưng cậu thì vẫn hiểu được. Đột nhiên có chấn động lớn, Maya phát hiện thứ đó đã hoàn thành, liền nhốt Gen lại rồi chạy đi hóng hớt. Dr. Seno rất hài lòng với phát minh tinh tế của Dr. Brody. Hắn muốn dùng hàng liền luôn cho nóng, nên ngày mốt sẽ là trận chiến quyết định. Gen thấy nguy to rồi, vì nhóm Senku hoàn toàn không biết gì về vũ khí hủy diệt này. Tại quầy bar, Francois, thiếu nữ Luna đang suy vì tình. Cô đã hẹn hò với Senku nhưng chưa nắm tay, chưa đi chơi. Cô giả sử nếu Senku là kiểu 10 tỷ % không quan tâm về tình yêu, chỉ giả vờ ngọt ngào để đạt mục đích thì sao? Sau đó Luna nói trên đời chắc không ai tàn nhẫn tới vậy. Mọi người nghe xong thì chết lặng. Kinro tiết lộ sự thật phũ phàng. Senku từng kết hôn để đạt mục tiêu, rồi sau đó ly dị luôn. Trên đài quan sát, Yo phát hiện máy bay địch. Matsukaze che chắn cho Kinro đang run. Trận chiến trên không đã đến rồi. Chiếc máy bay lao thẳng đến tàu Perseus. Cuối cùng, Ryusui cũng cầm được lái và đối đầu với Stanley. Cậu muốn được chiêm ngưỡng kỹ năng bay chuyên nghiệp của hắn. Đây là trận chiến báo thù cho Senku. Dù cậu chưa có hẹo, Ryusui khởi động máy bay và bắt đầu trận chiến giữa khoa học với khoa học. Yo hào hứng tột độ khi thấy trận hồng chiến, nhưng mọi người thì lo sốt vó. Nếu thua Stanley thì cả tàu sẽ bị bắn tan xác từ trên trời. Luna không hiểu nổi Senku mới ngồi dậy chưa bao lâu đã nhảy lên máy bay. Minami bất ngờ vì Senku có súng máy, nhưng đó chỉ là cây súng mà Ryusui lấy của Yo. Senku gắn thêm một cây gậy vào và biến nó thành súng máy. Vì nếu Stanley biết họ không có hỏa lực thật, chắc chắn hắn sẽ áp sát và xả đạn điên cuồng. Stanley thấy hai khứa này là khá lì, dám thách đấu một phi công quân đội. Ginro thấy hai chiếc máy bay Như Tâm và Gia Huy đang chờ đuổi bắt. Nhưng ai là Gia Huy thì tác giả không nói. Vì từng vẽ manga quân sự nên họa sĩ giải thích là ở trận không chiến, ai khóa mục tiêu từ phía sau trước sẽ thắng. Minami thấy ông này hôm nay nói hơi nhiều, nhưng thông tin cũng bổ ích thật. Senku thấy người mình nặng điên, lực G kiểu này chắc gấp đôi tàu lượn siêu tốc. Một mối nối máy bay bị bùng, Ryusui hỏi Senku có sửa được không. Hóa ra lý do Senku lên máy bay chính là để xử lý tình huống này. Nhưng trong lúc cậu đang vá lỗi, Stanley đã áp sát từ phía sau. Ryusui vẫn tỉnh bơ, nói lái máy bay dễ như đi chợ. Họ đang đối đầu với phi công chuyên nghiệp trong một cuộc đua về tốc độ. Việc bại trận ở phút cuối đều đã nằm trong dự tính. Stanley bay nhanh hơn Ryusui rất nhiều, đó chính là điểm để lật ngược tình thế. Ryusui đột ngột bẻ lái. Với máy bay nguyên thủy như thế này thì không thể phanh gấp được. Chỉ cần Stanley bay lố qua họ thì cả hai sẽ có thể lật kèo. Nhưng Stanley bỗng biến mất rồi bất ngờ xuất hiện từ phía trên. Lần đầu hai đứa thấy chiều này, Stanley đã bay lên để giảm tốc rồi cắm đầu lao xuống tăng tốc cực đại, khóa họ từ phía sau. Đây chính là chiêu yo-yo siêu tốc, một kỹ thuật tấn công bằng việc đổi hướng đột ngột như kéo dây yo-yo. Senku tức điên vì máy bay của họ không đọ được với kỹ thuật phi lý này. Stanley giờ đã bám sát và khóa chặt mục tiêu. Với hắn, không chiến là trò chơi giữa tốc độ, độ cao và năng lượng. Đối đầu với hai ông nhói này, Stanley tự tin kèo này mình thắng và hẹn gặp lại cả hai dưới địa ngục. Nếu không rơi vào hiểm cảnh này, Ryusui chắc sẽ không bao giờ dám dùng kỹ thuật không chiến sinh tử. Cậu muốn có được kỹ thuật lái máy bay VIP Pro như Stanley. Hắn nghĩ máy bay của họ không thể thực hiện cú lượn Cobra, nó chắc chắn sẽ rơi vì mất lực nâng. Nhưng nhóm Senku đã xoay đầu ngon lành. Nếu chỉ dùng dầu mỏ thì Senku chắc chắn 10 tỷ % máy bay này sẽ không đủ lực, nên cậu đã dùng hạt thầu dầu làm nguyên liệu bí mật. Đây là loại dầu động cơ chất lượng siêu cao,
không có tài nguyên dồi dào như Mỹ, nên đây chính là thành quả của sự sáng tạo và ý chí của Nhật Bản. Ryusui áp sát đuôi máy bay Stanley, dùng kỹ năng tích lũy từ game và khoa học của Senku để khóa mục tiêu. Stanley lập tức chuyển sang kiểu máy bay Jinking, là máy bay bay kiểu zigzag để tránh bị bắn trúng. Trên tàu, mọi người đang cổ vũ hết mình. Matsukaze thấy đây là một trận không chiến hoành tráng, vì mọi người đều dõi theo trận chiến trên bầu trời, nên cậu sẽ cảnh giác và canh chừng ở bên dưới mặt đất. Nhưng Matsukaze đã bị khoa học vượt mặt. Một tàu ngầm bất ngờ đâm thẳng vào Perseus, làm tàu rung lắc dữ dội. Quân của Dr. Seno đổ bộ, khống chế toàn bộ tàu trong chớp mắt. Gen không ngờ lại có màn phục kích bằng công nghệ kiểu này, một nước cờ đầy toan tính trong cuộc chiến giữa hai thủ lĩnh khoa học. Stanley thì vẫn bị đánh lừa bởi khẩu súng máy cosplay của Senku, nên hắn buộc phải né cả hai. Senku khẳng định đây là trận đấu khoa học. Khi Stanley dùng kỹ thuật bay zigzag để tránh đạn, tốc độ của hắn sẽ bị chậm lại. Đúng lúc đó, máy bay nhóm Senku bứt tốc lên cao để chiếm lấy vị trí phía trên. Stanley ngỡ ngàng vì với máy bay của nhóm Senku thì điều đó là bất khả thi. Nhưng Ryusui nói ở thế giới mới, họ là người đặt ra luật chơi. Những trận không chiến đầu tiên của loài người rất thô sơ, nên Senku sẽ thêm chút gia vị khoa học. Cậu thả bom khí acetylene, kẻ thù số 1 của động cơ máy bay. Chỉ cần hút vào là máy bay sẽ ngừng hoạt động. Ryusui khẳng định Stanley thua là vì cứ bám lấy quy luật cũ. Dưới tàu, Mozu và Matsukaze đụng độ quân Dr. Seno. Chúng tưởng cầm súng là ai cũng sợ, nhưng với mấy chiến binh đảo thì súng chỉ là đồ chơi. Mozu xoay giáo như chong chóng, chiến đấu cực kỳ điêu luyện. Khi địch ném lựu đạn, Matsukaze phản đòn bằng cách đánh văng chúng lên trời cho nổ như pháo. Một màn kết hợp giữa kỹ năng xưa cũ và chiến thuật hiện đại. Tên này tính chơi lớn nhưng đã bị Maya cản lại, vì nếu dùng ở nơi chật hẹp này thì phe ta và phe địch đều sẽ toang. Mozu thao túng kẻ địch là cứ cho nổ đi thì mấy người tới câu chuyện với tụi này. Minami và Kirisame thấy ấn tượng vì ông này mưu mô xảo quyệt khiếp. Trận không chiến đã kết thúc, động cơ máy bay của Stanley đã hút hết khí acetylene. Hắn mất kiểm soát và lao thẳng xuống, làm nguyên một bãi giữa rừng. Trong lúc đó do máy bay bị rung lắc nên Senku lỡ tay đánh rơi lọ acetylene. Thế là máy bay của hai thanh niên cũng đi theo Stanley. May mắn là Senku và Ryusui không sao, cả hai vội đi bắt Stanley. Ryusui bất ngờ bị bắn dù ở khoảng cách gần, nhưng viên đạn lại bị hụt. Cũng dễ hiểu thôi, vì kẻ lái máy bay không phải là Stanley. Dù đã kiệt sức nhưng hắn vẫn cố ra oai. Tên này gáy to khoe khoang về đội trưởng. Ryusui và Senku hiểu rằng họ đã bị lừa. Trò chơi trốn tìm kết thúc. Stanley xuất hiện trên tàu. Hắn xả đạn vào Mozu và Matsukaze, tuyên bố chiến thắng thuộc về bọn chúng. Đây là nước cờ chiếu tướng tinh tế của Dr. Seno với quân má mạnh nhất. Nhưng hắn không phải là người duy nhất có át chủ bài. Tsukasa đột kích và khống chế Dr. Seno. Có qua có lại mới toại lòng nhau. Dr. Seno thấy tình hình thú vị ra trò. Không tiếng súng nào vang lên, vậy mà cả đám đã lẻn vào tới nơi. Nhìn thấy trên tay Tsukasa, hắn đoán ra bọn này đã đào hầm. Đích đến lại là trại bò sữa trong căn cứ. Chrome hơi ngờ vì sao đi đánh trận lại lạc vào chỗ bò. Tsukasa thì biết trước kiểu gì cũng lạc. Họ thấy toàn bộ thức ăn cho bò đều là ngô răng ngựa vàng. Kohaku nghĩ nếu bắt được Dr. Seno, trồng thật nhiều ngô là có thể sản xuất cả nước hồi sinh và cứu được toàn bộ nhân loại. Suika dùng mũ quả dưa để đánh lạc hướng kẻ địch. Thấy Kohaku là Gen bắt đầu nhập vai. Cậu nói là mình đau bụng, muốn đi xin Dr. Seno thuốc dạ dày. Vừa nói xong thì Gen liền sản xuất cầu vồng. Kohaku mở cửa thì gặp nguyên đội lính gác, nhưng chúng đã thảm bại dưới tay Tsukasa. Khi nhìn phòng thí nghiệm của Dr. Seno, Chrome choáng vì khoa học đỉnh cao của thế kỷ 21. Gen nhận ra họ đã bị phát hiện, không thể ở đây lâu được. Kohaku nhanh chóng trói Dr. Seno và rút về đường hầm. Gen cảnh báo kẻ địch sắp đến. Chrome liền nghĩ ra cách dùng bom thổi bay kẻ địch và tiện đẩy xe trốn thoát luôn. Cậu gọi đây là một mũi tên trúng hai đích. Vấn đề là ai sẽ kích nổ bom. Cuối cùng, sau khi châm ngòi, cả nhóm chạy thục mạng về phía miệng hầm. Taiju đã đợi sẵn để kéo mọi người lên. Khi địch vừa tới nơi thì bom nổ. Chiếc xe bị hất văng, hầm sập cả hai đầu. Taiju và Chrome bị kẹt lại bên trong. Mấy tên thuộc hạ định vòng ra sau để tìm lối ra của đường hầm. Dr. Brody nói mấy thằng gà này dùng não đi. Ưu tiên hàng đầu là cứu người trong hầm. Với Brody, không ai đáng phải chết cả. Thế là cả hai bên thi nhau đào, ai đào tới trước sẽ thắng. Trong lúc đó, Chrome cũng tìm đường thoát. Dr. Seno thì ngồi đó khen kế hoạch đường hầm thật tinh tế. Hắn tiết lộ mọi chuyện đã kết thúc rồi. Stanley đã nắm quyền kiểm soát tàu Perseus. Dr. Seno nói tất cả hãy cùng xây dựng thế giới mới dưới sự thống trị của hắn. Dr. Seno bắt đầu dụ dỗ Chrome. Hắn nói hãy cùng nhau lãnh đạo thế giới, cai trị bọn não thịt chỉ biết cản đường khoa học. Nhưng Chrome nói tỉnh bơ rằng cậu là một nhà khoa học, cậu không quan tâm người khác thích gì, vì đó là lựa chọn của họ. Với Chrome thì đấm đá hay khoa học cũng đều đáng trân trọng.
Max lên tàu và cởi trói cho Luna. Cô thì thầm gì đó khiến Max bật khóc. Nhớ lại lúc Carlos khóc thét lên, tôi nghĩ các bạn cũng đoán được Luna nói gì. Luna cần Max lập đội cứu viện bạn trai. Cô nói Francois có thể hỗ trợ sơ cứu, cần người tháo máy bay nên Max lén cắt dây trói cho ông Kaseki, nhưng ông đã tự xử được. Francois kể về máy kéo, chỉ cần gắn động cơ và lưỡi dao là tự cày ruộng được. Kaseki nghe xong thì vô cùng phấn khích. Ông kéo Francois nhảy xuống sông. Luna và Max giả bộ chạy đi cứu, rồi cả nhóm tranh thủ trốn thoát. Ukyo báo tin là đang ẩn náu ở hạ lưu sông, phía tây bắc căn cứ. Gen vui vì đã bắt được Dr. Seno, giờ thì không còn ai biết tiếng Nhật nữa. Cả đám tha hồ bàn kế hoạch bí mật. Sen cứ bảo không cần trói chặt hắn làm gì, trừ Stanley thì chẳng ai tìm ra được. Sen cứ biết Dr. Seno là người thông minh, sẽ không làm chuyện ngu ngốc, vì người đàn ông này là nhà khoa học hàng đầu thế giới. Dr. Seno thấy Senku còn sống thì mắt lấp lánh như sao, vì Stanley không thể bắn trượt mục tiêu. Hắn đoán là cậu đã sống sót nhờ khoa học. Việc này đúng là tinh hoa hội tụ, khoa học rất yêu. Đã qua hàng nghìn năm kể từ lúc thằng nhóc học lớp 3 đó gửi thư cho NASA. Senku nói tán gẫu sau đi, vì sau này cả hai sẽ còn nhiều thời gian, còn giờ là lúc hành động. Dr. Seno nói Senku đã mất hết rồi, cả tàu lẫn đồng đội. Hắn cho rằng trận chiến đã kết thúc, vì không còn nơi nào để đi nên Ryusui nói với mọi người chỉ có thể tiến lên. Nhóm Luna bất ngờ xuất hiện, ông Kaseki đã lần theo sóng điện thoại mà đến. Luna xúc động muốn khóc khi thấy Senku vẫn ổn, nhưng mau chóng chuyển sang mode ngầu lòi. Gen thấy Francois vừa đến là dọn bánh pha trà như chưa có gì xảy ra. Trong đầu Luna đang nhảy 7749 kịch bản. Senku biết nhân lúc hỗn loạn, Luna đã dẫn theo Kaseki và Francois chạy trốn. Cậu nói là cô cũng khá lắm đó. Luna thấy mấy kịch bản hồi nãy của mình cũng đúng được một nửa. Ukyo nói nhóm xuất phát đã đủ người. Max cảnh báo nếu Stanley quay về, cả nhóm sẽ gặp nguy. Kohaku thấy đây là thời cơ tốt, vì kẻ địch không ngờ nhóm Senku sẽ quay lại. Còn Senku thì đang nhắm đến con tàu của Dr. Seno, coi như thay thế tạm cho con tàu Perseus. Kohaku tưởng Senku để đánh úp Stanley, nhưng Senku bảo lần này là để đàm phán. Cậu sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh Nhật Mỹ đầu tiên và cũng là cuối cùng ở thế giới mới này. Senku hỏi Chrome trong đội Mỹ thì ai là người dễ nói chuyện nhất. Chrome nhớ đến Dr. Brody, hắn đã cố ngăn trận chiến để ưu tiên cho mọi người đào hố thoát ra. Gen cũng đồng tình, cậu nhớ đến lần Brody phát hiện mình nói dối. Hắn không tức giận mà chỉ cười bỏ qua. Gen nghĩ hắn thuộc kiểu người không đổ máu vô ích giống Ukyo. Ở pháo đài của Dr. Seno, Brody nghe điện tín từ nhóm Senku. Hắn bảo nếu định trao đổi con tin thì chênh lệch số lượng quá lớn. Để bù đắp sự chênh lệch đó, Senku sẽ cho hắn một thông tin hấp dẫn tới 10 tỷ %. Đó chính là công thức của nước hồi sinh hóa đá, là rượu và dung dịch axit nitric. Nghe Senku nói xong, từ phe địch lẫn phe chính diện đều sốc bay màu. Senku nói họ có thể tạo ra vô số nước hồi sinh từ ngô. Mọi người trên tàu Perseus đều biết bí quyết, nên hai bên hãy cùng hợp tác. Trước mắt, họ sẽ đánh thức 1 triệu người bị hóa đá. Gen quan ngại trước con số 1 triệu này. Ryusui rất phấn khích vì muốn lên mặt trăng thì càng nhiều nhân lực càng tốt. Senku nói mục tiêu của họ ở Mỹ chỉ có một, đó là tạo ra thành phố ngô khổng lồ. Senku thấy đối với nhóm của Brody thì keo này khá ngon ăn. Nghe thằng nhóc này nói mà Brody toát hết cả mồ hôi hột. Hắn còn hỏi Dr. Seno thì sao. Senku đảm bảo an toàn cho con tin, miễn là Brody không phản bội. Brody giả sử cho dù hắn có đồng ý thì Stanley sẽ không chấp nhận. Stanley sẽ truy đuổi khắp thế giới. Senku nói nếu như vậy thì cả bọn sẽ chạy đến tận cùng địa ngục, vì họ là những người luôn tiến về phía trước. Brody thấy đám nhóc này đúng là điên rồ. Senku đã nói xong và mọi chuyện còn lại giao cho các đồng đội ở trên tàu. Nikki nói cứ yên tâm, cả nhóm sẽ ở đây làm thành phố ngô thật bùng nổ. Suika buồn vì sắp chia tay mọi người. Senku tuyên bố sẽ bắt đầu hội nghị ngay lập tức. Yo rất hoang mang vì phải đi giao dịch với phe địch. Do rào cản ngôn ngữ nên Magma thấy dù có nói gì thì cũng không hiểu gì. Minami biết chút tiếng ngoại ngữ vì cô từng là phóng viên, còn Nikki học tiếng vì muốn nhớ bài hát của Lillian. Minami yêu cầu đảm bảo an toàn cho nhóm của họ, nhưng Brody cười khẩy. Phe cô làm gì có quyền ra điều kiện. Nikki nổi khùng bảo hắn im miệng và cởi trói đi. Brody lườn lẹo, nó muốn biết công thức nước hồi sinh. Nikki đốp chát, bộ lão lầm cầm này bị ngô pít hết lỗ tai rồi hả? Tới nước này rồi thì đừng có mặc cả nữa. Hai bên cùng hợp tác xây dựng thành phố ngô 1 triệu dân. Nếu ông chìa tay ra thì tụi này cũng sẽ nắm lấy. Đây là hiệp định tạm thời, là lựa chọn duy nhất lúc này. Brody khoái chí trước sự mạnh mẽ và hào sảng của Nikki. Hắn chấp nhận thỏa thuận, đánh dấu hội nghị giữa hai tổng thống tạm thời. Cho đến khi cứu được Dr. Seno, thành phố ngô sẽ là khu vực trung lập. Nhờ tài hùng biện của Nikki mà cả bọn thoát kiếp còn tin. Brody nói với Senku là đã thỏa thuận xong.
Việc còn lại là Senku hãy dẫn theo Dr. Seno cao chạy xa bay, vì không một ai có thể cản nổi Stanley. Stanley thì đang điên tiết, thấy tàu của Senku từ thượng nguồn trôi tới, hắn cầm súng sẵn sàng nghênh chiến. Homura thấy họ gắn Medusa ở mũi tàu, cả nhóm Senku giả vờ hét lên tia hóa đá đến rồi, khiến phe địch sợ chết khiếp rồi nhảy xuống sông. Chỉ có Stanley lì lợm, hắn bắn rơi Medusa xuống nước. Stanley hiểu rằng ngay từ đầu đó chỉ là trò bịp của Gen. Mọi người mừng rỡ khi nhóm Senku đã thoát ra biển. Senku không nỡ rời xa Yuzuriha, nhưng Chrome rủ mọi người lên bong để tạm biệt. Dù nguy hiểm nhưng cậu tin lời tạm biệt là quan trọng nhất. Những người ở lại cũng gửi lời chào đến nhóm biệt động. Stanley giận tím môi nhưng không thể làm gì hơn. Thai chú khóc nức nở, cậu hứa chắc chắn sẽ gặp lại nhau và họ sẽ dựng lên những thành phố trên khắp thế giới. Từ giờ sẽ là cuộc rượt đuổi toàn cầu với Stanley. Ryusui nói điểm đến tiếp theo sẽ là Nam Mỹ, là nơi phát ra tia sáng khiến cả nhân loại hóa đá. Senku thấy đây sẽ là một chuyến đi vô cùng phấn khích. Vậy là phần đầu của mùa 4 đã khép lại với những khoảnh khắc đáng nhớ. Sau bao vất vả, nhóm Senku đã tìm thấy hạt giống và bắt đầu xây dựng thành phố Ngô. Liệu sẽ có những bí ẩn và bất ngờ nào đang chờ đợi họ ở Nam Mỹ? Hãy cùng chúng mình đón xem trong video tiếp theo nhé! Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe kèm theo chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!